blade embraces its duty, as a jeweler cherishes their gems. Welcome to Ballet Mermoni. I hope the weather's nice like this tomorrow. Alo alo, ok được rồi. Xin lỗi vừa nãy là mic có vấn đề nên một lý do nào đó mic nó chưa có tiếng tôi nói. Ok thế thì được chưa được. Ok các bạn ổn rồi đó. Ok thì ôi từ từ. Cho xin phép lần lại một lần nữa. Hôm nay là mình stream cái stream update 1.2 và nếu mà up content nên stream muộn hơn so với hôm trước thì xin thông cảm ở đây mình vừa mới đi học về. Và một lý do nào đó mình ở trong tù. Now for a wait a sec. Is it? Oh, today's our big day. Please, sign here. This document... It's been so long since we've been to the surface. What's happening? I'm fine, thanks. Let's go ask the Duke. What the fuck? No. Your Grace? Ah, good to see you two. Is there something you wish to see me about? Yeah, what was with that earthquake just now? Ah, that. The tremor didn't originate from the seafloor. In fact, it seems it came from this. Over the years of serving as the warden here, I've developed a sense for distinguishing between what occurs on the surface and what occurs underwater. So the fortress is okay? If you recall our last incident, if there really were a problem, there would be crowds of inmates in a panic right now. Huh, you've got a point. Bye. I believe... Wait, seriously? Ah, yes. Yep. It's you two. Are you the... That's right! Today is our last day in prison. But now that Paimon said... Oh, yeah, Paimon... Then be sure to... If you've signed the release papers, then you're free to go. The guards will... You're not going to see it? I knew you'd ask. Well, you actually agreed. Ah, so you'd... After being down here for so long, I imagine you must feel like you're lacking... Yeah, don't worry. I hope you won't be here as convicts the next time I see you. We'll do our best to stick... Well, it seems our work in the fortress... We should probably go report to him. You're going to see Monsieur Nervillette? I'm sure just your regards will do. I believe it would be the... You're right. I've heard the Palais has been terribly busy these days. Tell him that... Xem nào.
Ok, xem là đâu nhỉ? Để ra đây. Roll từ từ. Vào Discord. Ok, đây rồi. The Palais Mermonia sure is buzzing with activity today. Halt! Huh? Oh, it's you two. Apology. Excuse me. Would you mind? I'll be right there. Sorry, I've got... Bro! Từ từ. Bro! Cái này gọi thằng Bình vào không? Everyone's so busy. Dịch việc bro không? Livestream màn hình đi! Chút từ từ nào má. Tôi đang kẹt ở trong cutscene trong game. Từ từ. Đã bảo mày bố mày nhắn trước khi vào cutscene rồi. Hello. You've come at the right time, but Đang you'll đợi have rô to vậy, wait ông for ấy cứ just định a moment. để In the đéo rô. meantime, please have a seat. Tất nhiên rồi, If từ you'd like to từ. have something That's all right. very well. Let's take a break over there while we wait for him to Ok. finish his... Không, chưa được. Gọi Bình vào đi, xem là có roll không. Vào xem roll. Để xem Bình có bận không, hỏi nó đã. Bình bảo buổi Alright. chiều được má. I should wrap. Are you done with your work? Rồi nhắn nó. Yes, sorry to keep you waiting. Today should be the day you were released from the fortress. That's right. Còn And we sống came không? here to see... Rồi đang gọi nó nha. Ờ. Đấy, đang 30 phút này chắc bị Hmm. bế đi đâu rồi. Mass. Do you have any idea what... Judging from your description, Mày that cannot have occurred in any. A whale of that size Oh, and yeah. shape cannot usually be found in the waters of Tivat. Tôi đã làm toàn thành tạo TikTok và tạo video rồi. Seawater? Phải chưa? Giờ ông đã chính thức trở thành TikToker. Most people wouldn't be capable of entering in the first place. I'm not completely sure how he could have gotten there. Tôi đang làm myself. gaming Yes. news, nghĩa là What mẹ is it? gaming news trong tiếng Anh. Với cái quản tiếng Anh thì mẹ tiếng Anh 6.0. Lại bảo lá cải à? Video Lại, cơ trông ngố cực. ông lại định làm rào bá cải thật à? Không, báo này báo thật, kéo lại cải. We asked Luke and he said Báo it này báo thật, wasn't tôi from tin under... It turns out that I've just vừa làm received video a về Modern report about this Warfare. particular Fan matter. ghét cái campaign đó. In fact, that's exactly Ông what nghĩ I sao was về cái busy đấy? with a moment ago. Tôi không có kiểu personal information đâu vì tôi chỉ đến mức đấy. Nhưng mà ông hãy xem trên video ở trên kênh Discord của tôi. Link Phải chưa? ở Má, description. thằng này tận dụng cơ hội nhớ. Người ta đang stream đây, tận dụng cơ hội quảng bá luôn nhớ. Thì livestream The mà ông. source of the tremor was here on cáo the chứ. The water levels rose? Bình thì đang mở Fortunately, tai the này water rồi, nó levels lúc. only rose for a short period Thì of có livestream time. không? Biết mẹ If the livestream change in đó. water Ừ, levels is làm má, đang connected ở with trong the cutscene. leaking primordial seawater, Livestream màn hình đâu phải livestream bro, what the Should be fuck? in Poisson, right? Share your Livestream màn screen. hình tránh delay cơ mà. Để chưa từ từ. Share your screen. Đấy rồi, share hẳn cái màn hình này đấy. Yeah. Ông I có would hẳn also like first to go row there luôn as đấy. soon as possible, but I'm afraid I Mẹ can't hàng do nghề it VIP just VIP yet. bro luôn. We must immediately formulate disaster. I'll have to ask you two to go to Poisson first. I'll meet you there to check on the. There's no time to lose. Let's get going. Ok, Please có be vẻ đi careful. được rồi này. Từ từ, Một xem, chiếc- từ từ check What cái the Poisson fuck, này tại ở sao, đâu? À đây, ok. sao livestream của ông màn hình cứ cắt nhỉ? Khoan Hùng, sao nó cắt thế? Đừng vô vội, sao màn hình cứ livestream không cắt vãi cứ thế? Đâu trong Discord á? Ừ, Chắc là có thể là do tôi kiểu như đang stream cả hai cái cùng lúc nên cái độ của nó có thể từ ông livestream Genshin, đừng livestream cái fucking màn hình. À đừng livestream màn hình, livestream cái mỗi Genshin thôi thì nó không bị cắt. tôi share cái màn hình mà. Không, share mỗi màn hình Genshin thôi. Nếu share cả màn hình sẽ bị cắt. Được chút từ từ Chắc thử vậy. lại. Share your screen này. Rồi không có ấy. Nó chỉ có application đấy cho mỗi gaming ở trong Discord này, live streaming ở trong cái YouTube với cả là OBS của tôi thì từ Thế thì màn hình đi, thì mẹ buộc trong tôi cắt định chút. màn hình mà. Ok được rồi đấy. Khoan, đợi, đừng vội, để tôi xem trên có bị cắt, ông bị cắt không? Trên livestream ấy. Tôi không có ấy. Nó chỉ có application đấy cho mỗi gaming ở trong Discord này, live streaming. Mẹ ông bị lây 10 giây luôn, vãi cứt. Tôi đang share trên Discord cái gì? Với cả là nó Không, nó cái stream ông delay 10 giây. Không bị cắt. mà nó Ok, rồi đi. À đâu, đợi Bình. Bình đang hoạt động, nó nhìn thấy tin nhắn rồi, nó sẽ vào sớm thôi. Trừ khi nó quyết định nhẹ. Nếu vào đây mua vui.
Chưa từ từ. Đợi tí để tôi gửi cho ông cái này cho lúc ông đang đợi Bình. Bởi vì ông chả gì làm đâu. Bây giờ ông Miễn là đừng có mà gửi cái gì đó bị copyright là được. gửi cái gì nhỉ? TikTok kìa. TikTok rồi rồi. Lúc nào lúc để gửi cái TikTok của ông. Tôi hiện đã có 275 rô, sẵn sàng rô luôn. Sẵn sàng lại rô 40 rô lại vàng như lần trước. Ông hãy À, Bình đây rồi. Bình đây rồi. Đâu? Hello, mày có cầm tao vô hoặc mày cầm Fugina không? Con giọng bé thế. Không, do tiếng game của Bình hơi to. À thôi, không cần, tôi thấy rồi. Không cần. Sao? Hiện chưa cần. Mình đã roll rồi, what the fuck mình. Bình roll rồi mà. Ủa cái gì vậy? Hồi nãy tao gửi mày hình tao gòn cả trắng cả cha, mày bị gì vậy? Ngáo à? Nhờ, quên. Mày mới ở đâu mới xuống đây? Tôi đi học mà còn biết cơ mà. Mày mới ở đâu mới xuống đây? Đâu hồi nãy nó có nói chuyện với chúng mình nữa hả? Đấy. Quên. Mẹ mày mới đi tẩy não về à? Thằng Bách là người từ sau vào xuống. Mày mới từ sau hỏa về à? The fuck? Gì xét lên chảnh gì xét não hay gì? Ok, Bình ơi xem xem màn hình của tôi trên Discord chưa? Thế rồi. Ok, đồ rô này. Roll em không ký nha, bởi vì ông chắc chắn là ra vàng rồi. What the fuck? What the fuck? 10 rô đầu tiên. Cái gì đây? Thì mẹ bắp lắc à? What the fuck? Bây giờ Đi luôn. Humina. Sau khi tao nghiên cứu kỹ năng của nó thì tao nhận ra là chỉ cần 40.000 máu là đủ. 10 rô đầu Không tiên vấn của đề. này. 10 rô đầu tiên. Nhưng vấn đề của nó là cây kiếm của nó. Kim một. Cây kiếm của nó là sát thương bổng kích, là crit damage. Tôi biết. Thành ra lên được 40.000 máu cũng là một vấn đề đó. Đây tôi rô thanh kiếm này, 10 rô đầu tiên này. Ông có tận mẹ hơn 100 rô mà lo đéo gì. Vàng. Rồi mẹ cứ tưởng 5 sao mẹ rất căng. What the fuck, ninh quá. 100 gold của mày đéo là cái quần què vậy chứ. Nếu mà mày lệch một phát rồi xong lệch thêm cái kia nữa. Lại sacrifice, vừa nãy tôi lại được ninh quang. What the fuck. Mày xong tầm 3 cái. Đó giờ này nó mới có cây giờ này nó mới có kiếm tế lễ kìa. Kiếm tế lễ tôi còn 10 thanh rồi, Feminine tôi cũng chưa có này. Được. Đâu, kiếm tế lễ như nãy mày mới có mà. Tôi mới có thanh, tôi có nhiều thanh trước đấy rồi. Tôi có nhiều thanh trước cái thanh vừa nãy rồi. Ok, Ta đang đợi Hùng lệch rô 10. Được rồi. Đây. Đây là cái gì? Lệch đi. Mẹ rô cho thằng pháp sư đi. Lệch cài. Tôi khẳng định. Bao nhiêu? Son of a bitch. Cho bà ga cầm đi. Thôi rồi bay vô đi Hùng ơi. Không báo cái này được. đá qua con bay vô cũng được. HP cũng được. HP cái này. Đá qua con bay vô cũng được, không thì cái đó quăng cho con Babaga cầm. Đấy. Ok, rồi tiếp này, tôi rồi tiếp. Rồi mắc à? Và rồi bắp HP à? What the fuck? Thanh này. Ông có định vu Euro tiếp à Hùng? Rồi tiếp. Tôi bỏ à? Tôi có hơn 200 cơ mà, lo gì? Để mẹ ông còn Euro sau nữa cơ mà. Lần này nó như Hùng, lần này nó như nó ra luôn rồi. Không đâu. Một là mày ra thêm một cục xanh lá nữa. Hai là mày ra cái chấn chứ mày không có bị lệch nữa, không có lệch mấy vũ khí khác nữa. Bây giờ là có 50-50 à, mày ra cái này hai cái trên bên thôi. Thay vì hồi nãy là lần đầu lúc nãy á là mày sẽ có tỷ lệ là ra mấy cái vũ khí khác nữa. Đây là lần thứ hai rồi. Vàng, ok, có rồi. Đây là ra tiếp một cục xanh hay là ra cái chấn nè. Có hai vàng trong 40. Ai xanh lá. Chúc mừng Hùng lần đầu tiên được xài bảo hiểm. Lần đầu tiên đấy. Đây là lần đầu tiên. Lần đầu tiên được xài bảo hiểm vũ khí. Lần đầu tiên của tôi đấy. Hùng được bảo hiểm vũ khí không kìa. Cái này như thế nào?
Là mày phải gom nữa đó, lần vàng tiếp theo á là chắc chắn nha. À ok. Tức là nếu mà tính chẳng ra 70 lượt một lần là mày sẽ phải tốn 210 gon cho một cái vũ khí á. Thôi Hùng ơi, tôi nghĩ ông rô bay dâu đi. Tôi nghĩ ông rô bay Sau dâu cái đi. này tôi rô thêm bay rô nữa là vừa. Thôi đéo nhiều đéo đủ rô để cho bay dâu ở đâu hết mẹ. Cùng lắm là thêm bảo hiểm. Nếu đủ gon bay du ấy chứ. Cùng lắm là có bảo hiểm. Đấy. Lại bảo hiểm. Đấy, hiểm. Không được à? Lại Feminist. Không sao đâu. Phải đâu phải tệ. Má, tao vừa có cây tế lễ G10. Lại Noel. Rồi C6 ấy. Bắt ơi bắt. Bây giờ đây rồi. Má tôi skip một phát có ngay. Tao có cây tế lễ G10. What the fuck? Gì vậy? Ok, có đây Tao rồi. có cây tế lễ G10, hai cây G5. Ôi, vãi kiếm nhìn đẹp thế. Kiếm đi. Một đôi bay Kiếm đẹp hả? một bay Lần này không 105. Rồi luôn. Mày đổ một lần vàng đó, nếu mà không lệch thì ra. Ê, Không, từ từ trước khi đồ đổi mấy cái đáng này. rồi tao không định gon. Suýt nhầm. Đáng ra là tao không định gon cái kiếm đâu, nhưng mà cái kiếm nó đẹp quá. Công nhận. Công nhận kiếm đẹp vãi. 18 rô extra. Chơi luôn. Ok. Thế là còn bao nhiêu? 128 thì cũng được. Mẹ ông thừa 500. Thật ra mày đổi 18 gon nó làm cái gì? Mày gon được thêm một lần vàng nó là đổi cái đó làm cái gì? Nhưng mà đợt cho banner sau chứ Hùng lại kẹp banner thì sao? What the fuck, 24 sao ok. Mẹ ông trước con ra 3. Má, hiện tại trong ba lô của tao có khoảng 12 cái tế lễ. Cho led này, có luôn. 2 nhân vật mới trong 3 nhân vật mới trong ngày hôm nay. Build về Furina hợp ấy, tôi thấy bảo Quá cho led nhiều build tế lễ. Furina hợp ấy. Hợp gì? Cho led build về Furina hợp, công nhận. Bây Má giờ cái trắng, tính ra cái trắng với con Mugina nó đúng hợp tông luôn á, nhìn đẹp quá, sang hẳn luôn á. chưa có vàng. Lại thanh này. Lần này có vàng rồi, tôi khẳng định có vàng luôn. Khẳng định có vàng. Khẳng định có bách đã không được khẳng định đều mờ bách. Nhưng mà có 2 con 1 sao nghĩa là tương đương 1/5 sao rồi, đéo quan trọng. 2 1 sao tương đương 1/5 sao rồi. Khẳng định có bách như trước. Xin cảm ơn. What the fuck cái thanh này. Ok, được cái gì nữa nào. Vàng rồi, xem được cái gì nào. Một là rô, một là trùng bay dâu, hai là lệch. Được một con đi lúc. Mẹ hôm nay Hùng mẹ xả hết luôn, hôm nay Hùng đúng nhất là xả hết luôn ấy, không chào. Được một con đi lúc. Hôm nay xả hết. Lại được bay dâu rồi. Và được Collie, ok. Collie phổ dụng quá. Được rồi. Ok, xem được cái gì nữa không? Thế Hùng còn bao nhiêu ron? Tôi còn hình như 55 à? Vẫn đủ nếu mà Tôi đừng Hùng ơi, tôi biết xin rồi. đâu, thế là đủ 48. rồi. Ok. Thế là đủ rồi. Thế đủ rồi. Đéo gì để mất đâu. Biết rồi. Thêm. Thật đấy. Hồi nãy mày có bao nhiêu gon? 275 rô tổng cộng. Mẹ hôm nay Hùng xả hết. Đúng như đây hôm nay Hùng xả hết luôn. Cộng thêm được extra. Mẹ, tôi hôm nay chỉ xả cho Furina thôi, thế là hết. Tôi bù rô. Tao tốn 230. Tôi thì 200 tổng khoảng 200. 270 mà như này 270. Vừa nãy cũng có lấy thêm nữa mà. 270 mà trừ 54 Là 221. 275 trừ 254 là 221. 221. Được tổng cộng bao nhiêu? 5 vàng. Đây thấy vậy cũng lợi rồi. Thế là Hùng đâu phải tệ đâu, mẹ có đấy lắc hơi cao của Hùng ấy, lắc quả đấy là hơi cao ấy. 221 rô được 5 vàng. Thấy ra cũng lời rồi, đâu có lỗ đâu. Lời mà, quả đấy siêu lời luôn. Quá được luôn, từ từ. Mẹ Hùng hôm nay chắc hết mẹ lắc rồi. Mẹ Đấy bắt chắc chắn là lệch rồi. Bố mày có bảo hiểm rồi, bố mày bảo hiểm trước rồi. Cái bắt là chắc chắn là lệch rồi. Ok, xem Collie của tôi lên C mấy rồi. Ôi C6 luôn rồi. Dăm ba cái thằng bắt này, cầm Fugina không có trắng thì ui. C6 Collie luôn rồi này. Hùng có Furina chấn đâu. Ok, này sao bảo có tôi. được cái gì? Nó kêu trắng rồi mà mày ngáo à. 5 vàng Hùng gì? cơ mà, tôi bảo Hùng. Hùng có trắng mà. Mày ngáo à. Có Hùng lô lúc nào ấy, sao tôi không biết. Không, Hùng đã cầm lắm sao mà. Người từ sao hỏa thật à? Má thằng này hôm nay nó có vấn đề mày ơi. Vấn đề nặng luôn rồi ấy. Có thật sự là ổn vậy, mày đeo cái trắng cho nó coi mất ấy Hùng. Ok, từ chút. Đây Trắng cho nó coi nó ngáo mẹ rồi. Ở đây
weapon, switch, chút kéo lên, bắn đấy. Tôi bảo trấn Ở đấy. Cái thanh kiếm nó là trấn mà. Mày ngáo hết, nó là trấn của Murina mà mày ngáo à? À, ý bảo là vũ khí á, tôi tưởng là cái cũng vậy. mày bị gì đây? Người từ Bình ơi, thông cảm thằng Bách vừa Mày đang sao bị xuống mà. mày đang bị lú con trai Stargale à? Không, kiểu cách mình nói tôi cũng thú luôn. Người từ sao hỏa xuống Bình ơi, nên thông cảm tí. Thằng Hùng nó còn ốp được cái chấn nữa mà. Tôi có hai cái cái gì một cái cho bây giờ với cả là Barbara luôn. Đấy, quá hoàn hảo. Hùng cũng kiểu lời hôm nay luôn ấy, Hùng cực Mày Hùng ơi. Đấy. Mày nên cho nó lên G2 thay vì để vậy á. Nếu mà mày cho Baidu xài thì mày nên cho cái vũ khí lên G2 á. Nhưng mà thôi cứ để cho R1 đây, cứ cho nó có cái gì? G2 được nhiều chỉ số hơn, mày bị ngu à. Nhưng mà nó tăng chỉ số gì ấy? Đấy, tăng mấy cái chỉ số mà nó có màu khác đó. Nó ghi trong đó đó. Được cái gì nhỉ? 3 giây sau khi bật quy. Đấy, lên được 0,5 giây đấy. 0,5 đam mỗi loại luôn đấy. Mẹ 0,02 dương lời vãi cắt cứt. 0,2 chứ không phải là 0,02. À 0,2. Cho lên được C1, Tremenet cũng được C1. Rồi. Quá lời. Nhưng mà Furena ông có đủ sách không đấy? Lại đủ sách này. Thế này có đủ, thế này có thiếu không? Đùa, thằng khác đấy, bố mày là thiếu ấy. Ôi, chơi tới bây giờ còn thiếu sách rồi. Đó, tôi vừa nhớ sách nâng tất cả nhân vật. You so weak. À bây giờ mình ý cái stat phụ nó lên cũng là crit rate nữa. Hả? Nó nâng lên crit rate xong cái kiếm crit dam, nhưng mà nguyên bộ kỹ năng lại scale theo HP, đủ má đéo biết đường build luôn á. Đấy, tôi gửi trên đâu chút. Cái vấn đề của mấy cái hướng dẫn build đó là nó không hoàn toàn chính xác, mày hiểu không? Đó mày build mấy con trai Stargale đó, mày build trên mạng đó có đúng con đéo rồi đâu. Tôi vẫn build theo sách mà. Sách giáo khoa hàng Shopee. Sách Trung Quốc à? Mẹ mấy cái Trung Quốc à? What the fuck? Made in China chứ là gì nữa. Tiền đề là thằng Hùng nó làm đéo thì nó có Nilo đâu mà nó chơi tem nổ nha. Còn Baidu để chơi tem nổ mà. Nhưng mà Hùng không còn Nahida nữa nên Hùng còn đéo có cả Nahida nữa cơ. Nahida là cái co của phản ứng thảo nó còn không có nữa. May quá tôi có. Thế không sao, Hùng có Colette mà, mình như Colette được. Ê, con người sắp lại Fugina thì im đi. Bố mày có bảo hiểm nhá. Ai hát bảo hiểm? Mày bò. Từ quên mất. Mày có bảo hiểm nhưng mà mày không có chấn, thành ra mày im mồm. Ở đây là chỉ những con người có chấn mới có quyền lên tiếng. Du Hà Đẳng. We are thượng đẳng. Đây là cách phân biệt mới ở trong Genshin à? Không có chấn không được phép nói à? Phân biệt cày. We are thượng đẳng. Du Hà Đẳng. Đem search rồi fuck up. Không ban nó thường. Tao đi tới cái cây gì trông đẹp quá nè. Tôi cũng đang chuẩn bị sang đang làm cốt truyện nên có khả năng sẽ sang khu vực đấy. Tao đang chạy mở tele trước để làm nhiệm vụ nó đỡ mở tele. Ở đây kiểu vừa làm nhiệm vụ vừa đi mở tele làm cả hai cho nó tiện. Đây. Hùng tốn thời gian vãi. What do you mean? Thì vừa làm nhiệm vụ vừa xây tele lại mất thời gian nó phải. Thật ra thì mày làm thế thì mày vẫn mở chỉ là nó kiểu nó bị khó chịu cái là mày tới nhiệm vụ nó bắt mày đi tới khúc đó, nhưng mà mày chưa có mở điểm tele đó, thành ra mày phải chạy bộ tới, nó bị khó chịu cái đó thôi. Kiểu nó câu chuyện không mạch lạc ấy, đâu hiểu gì. Nếu mày đang ngồi mày nghe câu chuyện ngon lành thì mày lại phải chạy đi mở tele á. Tao bị OCD nên tao không làm kiểu đó được. What the fuck?
kiểu làm một việc gì đó thì làm xong một lượt luôn á. Thôi thì là có thể multi task được, kiểu như là vừa làm nhiệm vụ chính hoặc nhiệm vụ phụ này, vừa đi mở tele luôn. Đúng rồi, Hùng chơi Genshin giật. Má Hùng kiểu Chị Hùng lạ vãi lùng. Hùng kiểu fuck this multi talk. Đúng là anh Fuck this game multi talk. Đây đúng là anh truyền thông luôn, anh truyền thông mình cũng kiểu multitask của mày. Hùng đang livestream à? Tôi đang livestream. À đen đầu màu bắt. Anh mà thế nào có ngày nào đó chuyện đấy sẽ xảy ra. Nó xảy ra mỗi khi chúng ta ngồi chung Discord mà mất. It's always has been. Nó từ random day. Cái gì đấy? Hùng còn ai, Bình còn ai nữa? Không biết là ai. Không phải tao. Nó hỏi đúng với cái học cái không đọc chuyện hay đối luôn á. Với một Hùng hình như chỉ có 2 khu vực mới rồi đúng không? 2 khu vực mới thôi. Ồ, vậy là tính ra điểm tele cũng đâu có nhiều lắm đâu. Thế sao mình mở Quá trời, quá trời. Tính ra cũng không có nhiều điểm tele lắm nhờ. Bình thường thôi. Yes. As you can see, the water level suddenly rose. Cái này thì tới tầm cỡ chủ nhật mà nó ra hết video chạy gương thì chắc là chạy cũng xong hết rồi. Chạy sớm tuần sau còn chơi Honkai Star Rail hết à. Tuần sau tới game update luôn hết rồi. Tuần này là game này, tuần sau là game sau nó mất. Chúng ta có rất là nhiều chuyện để làm hết à. Không phải chỉ có mỗi một game. Không phải chỉ có mỗi một game chiêu như Hùng đâu. Cái gì? I'm sorry. Nhưng mà Honkai cày không cực là cày mát bệ lắm. We suddenly heard a Cày mát loud nó bé mà. At first, everyone thought the rushing water seemed a little odd. Thế nên là Almost sợ like nhất the là cày unique Genshin color thôi. of primordial Ôi, Genshin dễ mà, làm hết nhiệm vụ thì nhặt thủy thần đồng xong chạy map là xong rồi mà. Those who realized what was Thì happening Honkai dễ hơn mà. started to flee in a panic, desperately trying to get to higher ground. Mày mở map, mày chạy web, mày nhặt gương xong rồi mày phải chơi event nữa. Cái chơi event là cái tốn thời gian nhất đó. Thế mẹ Genshin như vậy mà, Genshin cũng có event, cũng có nhiệm vụ. Nhưng mà event Genshin đâu tốn thời gian đâu. Có thấy bình thường. Quen Nên đó là lý do mày quên trước quên sau đấy. Chính vì thế mới có cuộc đối thoại như vừa nãy đấy, trong khi mình roll đấy. Đúng rồi đấy. đó thì mẹ bố mình cứ nói chân cứ tưởng đấy là không bệnh. Cái chấn với cái cung mệnh nó hoàn toàn khác nhau mà bắt. Thế tôi cứ nói đi, tôi cứ tưởng đấy gọi là vũ khí, không phải gọi là chấn. Cho nên không có chấn Fugina thì im mồm. Bố mày chưa roll thôi. À, quá ra là gôn xong là sẽ im mồm à. Thì đấy. Gôn xong là cái chấn của Wayu là im mồm ngay. What do you mean? Ý tao là mày không lệch. Mày không lệch Fugina nhưng mày sẽ lệch chấn Fugina. Cảm ơn mày đã nghe. Cảm ơn gì đã nghe. Cảm ơn gì đã nghe đờ mờ mày. Cảm ơn vì đã nghe đờ mờ mày. Thank you. Ê, giống tao đó, tao lệch cha nhưng mà tao win chấn thì mày win chấn mày lệch cha. Đấy, mày lệch cả ngày hôm nay mình với Hùng đều khô máu với đống rô luôn. Ê, tao không có khô máu nghe, tao còn gần 400 gold lần đấy. Ông khác mẹ ông vừa ra đi. Tao tiêu hết 36.800 nguyên thạch nhưng tao vẫn còn 30 mấy ngàn lần đấy. Mà mình thì nói làm gì? Đừng nói làm gì mẹ, nhìn Hùng đi. Tao vẫn còn 39.174 lần đấy. Tôi thì vì các bạn cứ hai đợt update lớn thì tôi mới roll cái gì. Bình thì lúc nào chả roll được, mẹ mình thừa tiền trong túi quần. Ê, mày thấy nhiều vậy đó chứ gòn tí là hết à. Đó mày không thấy đâu, bữa nay tao tiêu hết 36.000 rồi đấy. Tôi thì cũng được tiêu hết hơn 200 roll còn tí.
Tao tích 69 ngàn mà tiêu hết 36 ngàn rồi á. Mày thấy mẹ tích được bao nhiêu không? Tiêu nhiều vãi cả bill. Tiêu một phát muốn ói luôn. Navia? Địt mẹ update 12 tiếng á. What the fuck? Địt mẹ cái chuyện. 3 ghi mà 12 tiếng. Thì mẹ có nghĩa là đêm mấy giờ sáng mới tải xong. Sorry. Qua đã. Update 16 GB trên 64 GB thì phải bằng một cái game, bằng một cái tải game mới luôn. Seriously, bắt kiểu seriously. Mày cứ phải đợi một ngày bố mày chơi được. Agreed on the rescue plan, but they were helping May mà evacuate game the kia có đang có residents, cày but they event. couldn't leave in time, and Event gì? Event này ông cần biết. for so long, I could at least Event đó tao chơi xong rồi lấy gì biết? for my father. Không có phải And I event, know where he rests. không phải event game ông chơi đâu. But as for Oh, yeah. Silver, they're Oh yeah. Mày đã chơi xong cái event đánh giải ở bên Honkai Star Rail chưa mất? Rồi. Even the gravestone. Thật vậy sao? I didn't Thật. expect. I can understand. Đánh xong hết luôn chưa? see. Vậy xong It's hết rồi. not just me. Toàn bộ event chính là xong rồi. Mẹ ông nghĩ là ông nghĩ tôi chơi chơi phát tôi Yet về the cày hơn cemetery thì is the tôi lên home trường of tôi those chơi. who passed, is it not? Buying yourself a plot in advance, are you? No need yet. Let me con your teacher. But when I do, I hope you'll let me be buried beside Rustica. Hey, stop. I'm quite serious. That way, Let me we'll con your save us teacher. both the trip to see each other whenever you Let visit me your con your father's grave. teacher. That makes sense. In that Thầy case, ơi, bạn này ngồi chơi cái can I trống be rồi không? buried on his other side? After all, besides you, Don't. mademoiselle, Thầy ơi, bạn bắt bú đá trong giờ không? certainly consider Master's closest companions. Bạn ấy bú nguyên một khối đá làm ra thì mẹ bạn ấy ngáo quá liền. It's just fine. Chả khác gì, Ngáo đét, chả khác gì như người ngoài hành tinh. Seriously. ngáo đét. All right. But I'd really prefer not Mày to mong talk mà có about con this đây. stuff. And what Con giờ này đi học chưa về á chứ. Biết rồi nó như thế nào? Giờ này đang giờ ra chơi. Theo tao nhớ không lầm thời gian nếu mà không khác nhau lắm thì giờ này của tao là đang ra chơi tiết 2 tiết 3 gì đó. usually cry. Nếu mà tính được cấp 3 là 15 giờ 15 là vừa ta chơi rồi đấy. I know you said I could make Giờ ra chơi đó, giờ này đang giờ ra chơi á. since Silver have helped Thế là me. nó quyết định dẫn tôi bảo xin So nó bảo much. bắt tôi cày I'm so xếp hai. sorry. You can spend as much Bắt tôi cày time as xếp you xếp need vô cho nó để here, nó lấy Navia. hòm đi bán. Bắt nâng máy để chơi CS2, vẫn là bắt kéo vô được CS2. Vô được A nhưng mà list of chẳng victims có. from the incident that took place here. Oh, Bella. Mẹ tí nữa nó cày xong bắt ép nó trả tiền. It's okay. I know what you Mẹ trả tiền cày hộ mà. Mẹ có tiền chứ. the Có cost. Không, cái gì đó. Bus money. Seems you've become more eloquent in the time since we last met. The name? Tính ra tele lần này cũng dễ mở chứ. Is everything Yes, my people are carrying out the mission according to Ui. the residents of Poisson. Xíu nữa là nhặt cái thẻ thần đồng rồi. And we're preparing to. As for these supplies, we have everything taken Xíu nữa là nhặt cái thẻ thần đồng là nhức cái đầu nữa đó. recently. Alexino! I would call this a coincidence. Alexino! That doesn't quite fit this time. Besides, Mong là cái trấn của Alexino không đẹp nhé, đờ mờ. received generous support from the Fatui. Trấn Furinam á, từ hồi tao thấy nó list cái trấn là tao đã thấy nó đẹp phải rồi. Người đẹp mà, nó đẹp thật. Lên game nó còn đẹp dữ nữa. Đẹp hơn nhiều so với mấy vũ khí còn lại của thật khác. Nó vừa đẹp mà nó vừa hợp với cái design nhân vật nữa. Má nhìn lại con Ayaka đi. Yomiya nữa. Rồi Saino nữa. Ui dồi. Yomiya nhìn như kiểu trấn lôi ấy. Có đẹp thử vi sành quả nhưng cái cung hệ lôi. Ayaka nữa đó. Vi sành thì băng nhưng mà cái kiếm lại có mùi lôi. There would have been many more casualties. Furthermore, I sincerely regret what happened to Malus and Silver. Hình như của Venti cũng hợp, cái cung của Venti ấy, You nhưng nghe and như your cũng hợp mà. subordinates Nhìn did hợp. everything Hợp thì as hợp thiệt. Paimon said.
Malus and Silver Thì- didn't choose to còn chưa bằng sacrifice cái thanh themselves kiếm for any của specific Nilu. person. Ôi trời ơi. And they weren't the price Rồi of thành any Nilo, other salvation. đừng nói tới nó nữa. Chose We to not become we not heroes talk about themselves. we do not And talk then about not- hearing people's We do not talk complaints. about that. It's like trying to relieve pain by saying some Mặc dù nó rất là xấu nhưng mà phải công nhận rằng nó cộng rất là nhiều, nó cộng rất là nhiều HP với lại cái you're one who cái nội tại của nó là 3 tầng, tăng 3 tầng tinh không nguyên tố. Nó chuyên dùng cho phản ứng thảo luôn á. Cái cây đó là chuyên dùng cho phản ứng thảo luôn á. Alright, then we'll just... Không mà có Naida là cho vào Tiber. That is a clever and useful conversation technique. Còn bây giờ chỉ thiếu mỗi Naida nữa build cái tem nổ, nhìn là bao đã. Nó có Nilo đéo đâu. Nó làm đéo có Nilo. You remember that I said we could work together. You and I both know that there may be issues. Nó không có Nilo thì nó chơi tem mà. Nó chơi tem mà có lôi vô trống cũng được. Nó có Raiden Shogun đó, build tem Mẹ build tà thần à? build tem thảo á. During some recent investigations, a child claims Build tem thảo lôi với nước á, thảo lôi với thủy á. Judging by the dating Sợ of the sợ Hùng ruins, có they con may chỉ be related to the prophecy để of the build coming lại crisis. Raiden The không? situation is Gia đình của becoming tôi more đang kiểu như urgent. là So, phải nói như thế. Và Raiden nó chỉ đổi lại là kiểu mày build sang nạp với lại energy recharge với lại Của tôi đang là energy recharge mà. Cái này được cái với lại không nguyên tố. Ấy đổi cái đó thành elemental mastery ấy. À. Oh shit con này, what the fuck? Oh what the fuck. Bữa nay mày không đi học à? Không, nó đi học mà nó nhắn tôi đi bảo là mẹ chắc nó miếc để nó nghe bọn mình nói rồi. Đấy, chắc lại đang lại nghe chỗ trong lớp đây này. Thầy cô giáo ơi, thằng con đang dùng chuột điện thoại trong lớp. Là đang giờ cái chơi I mà. wanted to take the children along, but unfortunately, Linny, Lynette, and Fremine have all been dispatched to... Linny told me that outside of the house, Đang giờ which cái is chơi why I mà. want to give you this Đâu giờ ra task. chơi thì nó phải bật mic chứ. The house Cái mày biết cái lớp nó ồn tới cỡ nào không? But Linny, Lynette, and Có Fremine cái said giảm âm that thanh, they có also cái see suppression you noise. as such. Không phải chỉ mỗi một cái lớp nó ồn mà cái tiếng ở ngoài sân trường nó còn ồn dữ nữa. Công nhận. The intel I just shared about the ruins could fetch a Mẹ high ông cứ sang price. trường tôi đi mẹ ví dụ ra chơi là But since the bọn quyết children định ngồi chơi consider bóng you rổ. fat. So all we gotta Đấy. do is go to... Excuse Trường me. tao không có bóng rổ nhưng trường tao có bóng chuyền. You wish to join? Nó cũng có đéo gì đâu. Are you sure you're up to explore? Nó cũng ồn đéo chịu được. Sad, yes. Chưa kể là mày có khả năng sẽ ăn banh vô đầu. Also doing Ngồi xem mà có khả năng sẽ ăn banh vô đầu. Mấy đứa không biết đánh thì ăn banh. Ôi giời, Chứ nhưng mà đánh kiểu tay nó còn không sát thương to mẹ đánh quả bóng đá mẹ ông giờ ăn một phát thì phê đến cuối đời luôn. không sát thương to. Hôm bữa tao đi coi mà mày chưa thấy mấy đứa đánh bóng chuyền nó đánh đâu. Bữa tao đi coi lớp tao đánh bóng chuyền cho giải Âu làng trong trường nè. Mẹ cái lớp kia nó đánh nè, nó giọng bung chứ. Hình như trường tôi cũng có mở một cái nở. Không, trường mình không có bóng chuyền đâu ông ạ. Mẹ. Không, kiểu như là ngày hoạt động thể thao thì cơ mà. Mình Trường có tao là bóng chuyền còn gì? trường tao là giải bóng chuyền Âu làng luôn, giải chơi trong trường nhé. Hình như trường tôi cũng có cái đấy mà. Má có cái lớp kia nó đánh nó giọng bung chứ. Thách mày đỡ luôn á, mày đỡ trái xong rồi mày đỏ tay luôn á. Lại kiểu Đỡ tới trái thứ hai là đi ra rồi. nghe đi kiểu ra thấy thằng khác vô. Auto tele đến viện y phòng y tế. nghe kiểu như là PTSD vãi trưởng hề. Mẹ bây giờ mình mới chạy. pretty. Mấy trái đó là mấy trái đập á. Đập mấy trái đó khó đỡ lắm. Mày đỡ được nó cũng đau dữ lắm luôn á. Công chân đập đấy đau thật mẹ, tôi nhìn đập đấy mà trúng cái là phê cả đời luôn. Mày đập là nó đã đau rồi mà mấy đứa đỡ nó còn dữ nữa. Thế mới gọi là kiểu mẹ xem kiểu giải chuyên nghiệp ấy, nhìn ghê vãi. À đúng Nhưng rồi, mà- là bóng chuyền tôi còn nhớ cái meme là gì nhở? Là cả team là có một team nào đó ấy, bị bóng chuyền bay thẳng vào mặt cái bọn đồng đội của thằng đấy, không nói nhiều, làm thằng đấy làm thằng đỡ cái quả bóng luôn. Và Đây là nếu gặp siết mình
gặp xiết mình có tem đến món chuyện này, thằng Bách nó sẽ là thằng đó đó. Em làm lên bố mày. Bách nó sẽ là thằng đó. Hãy tưởng tượng đi, it's so funny. Illusion shattered. Như bố mày đang ra trò cười. You are a shield. Biết siêu thịt luôn ấy. Mẹ kiêm thịt luôn mẹ. Về sau chắc nếu mà có chế độ RPG đợt thật bố mày điêu thằng Mày sẽ được vinh dự trở thành tấm khiên của đội chúng ta. Khiên theo đúng nghĩa. Mẹ khiên này dùng chút cắt thành cái xác luôn. Chả còn nhận ra đây là ai nữa cơ. Mẹ. Má đánh xong trận về hết biết mặt gia đình luôn. Mẹ. This place is also đấy, been xong mặt tao đi. contaminated by... Ok, sao Hùng tắt rồi? A lot of it, too. Ta cho nó chạy cái stream chính một tí. Titanium Nếu would mà ông muốn most tôi có thể likely bật lại cũng được. dissolve the moment Bật lại we đi. fell in. Chim chính Mày bật cho thằng Bách coi đi chứ nó tải còn ngày nữa nó mới được chơi game. Ê, cho bố mày nhìn cái. Bố mày nhìn cái. Phải một ngày nó Bách mới được chơi game, hãy thương Bách đi Hùng. It's too dangerous and it won't be any help. Hãy tội nghiệp cho Bách đi. Để update trước. Đừng lo thằng Bách đây đang có gì nhở, hàng ghế front row cơ mà, VIP cơ mà. Ghế VIP hạng You're thượng right. sang này. I can't do anything in Không this. già, không phải hạng phổ thông nữa. Phổ thông vào cho mấy ông anh xem phim ở đây thôi. That Hãy vào Discord để things. xem phim In về that VIP. case, do you and The water levels Một here cách are khác để rising. quảng cáo There's server a Discord chance của the mình. water will rise. So I'll go together Hãy with vào you. Discord đi. Perhaps we'll find the Chồng exit Bách. just... Alright. Come Hùng có fan đầu tiên vào Discord còn gì nữa, đúng không nhỉ? Trời ơi. Tôi vẫn nhớ rõ quả đấy. No, it's a dead end. Thế là sao? Tôi cũng bất ngờ như ông. Tôi đâu, tôi kiểu nghĩ là ở chân đéo ai vào đâu, mà tôi cho vui anh rồi, có thằng vào thật. Ở đằng đâu anh? Tôi đang ở trong một cái domain để đi làm quest. Domain à? Để tôi tưởng mát. Tao sắp khám phá ra hết mấy cái ele rồi. Oh damn. Hoặc không. Dạ. Ồ đẹp đấy nhở. Damn. Tao sao nhìn như trong bộ phim Màn Tiên Cá nhở? Mày phải nhìn với mày phải nhìn vào màn hình của thằng Hùng thì mày mới thấy nó đẹp chứ. Qua xài chim á nó vỡ hình tung té. Chạy. Nhìn qua Và cắt xí. Nhìn qua cái xài chim của Hùng trên Discord nó lắc tung té. Cắt xí. Cái gì thế này, lại cái phim Spider-Man à? Lại Amazing Spider-Man thật à? The Amazing Spider-Man. Hùng có BS không nhờ? Hả? Không có, chỉ có tôi có. Cái gì? Hùng có PS 4. Có BS Hùng mà chơi Spider-Man chắc cũng... À không, tôi không có PS. Hay lắm Tôi nhờ. có. Demoiselle, what are you Mai bắt doing chịu here rớt. by yourself? Would you... Maybe Máy bố mày chơi you được, just want nhưng some... mà nó đắt vãi 70 đô đéo đâu. Yes, Cút. it would appear. Thôi kìa, tao vừa mới vô trong hang đang định mở tele mà. Nhiệm vụ đéo gì đấy. It must have slipped. Bản thân nhất 70 đô là hơi đắt giá đấy. Is something the matter, demoiselle? Oh, no. I was just trying to recall... Do you remember Mr. Giverny? He'd requested our help before with foreign gọi là chia sẻ merchants màn who hình had a à? debt dispute with him, and we'd... Mẹ nó dâng còn giữa cho mình. To see Địt how mẹ nó. things were Nó going đang with trong him giờ at the không? moment. Nó tắt máy đi. Cô giáo đấy tắt Thầy ơi hoặc cô ơi, thằng con, cô cần check đúng lớp học thật này, what the fuck? Oh, right. Nó học tin học à? Yes. Tin học. Thế là I tin học. remember now. bãi trưởng bà sao? Miss Navia. Làm gì đây? Làm gì đây? Mr. Silver too. Cho show căn phòng cái. It's good to see you. Tin học à? Đây, chưa từ. Em thấy. Đây. Tại rớt gì chơi? Đây. Vãi lồi. Úi rồi, phòng Úi tin giời. học tin học thành công luôn. Đây má, tính ra phòng tin học này nó còn xịn sò sạch sẽ đó. Ôi giời ơi, thời buổi nào còn xài Win 7 nữa. Lơ bao. Ôi giời chưa, mẹ ông nhớ học trường Kim Đồng ấy thì mẹ win XP luôn, còn tệ hơn cơ. Địt mẹ. Oh what the
Hình như cái trường tao tính thấy vậy nó tệ vậy nhưng mà ít ra còn được win 10 á. Này cũng win 7. I've been great. Đó. Thanks to your help, those hình như vừa bothersome merchants expo finally thằng Gọn. realized that I wasn't the one they were knocking at my Expo door gì? day and Tôi night. vừa cho Even my lên neighbor Ogre cái was stream getting của fed thằng up Gọn with lên màn that. hình chính. À đủ ngon. Sometimes force Mẹ is cho cả thế giới required biết là to thằng này calm xem trộm someone kỹ năng học. down and Em bắt listen to what you have to say. em bắt gây. That's Đúng, right. và cái đấy nữa. Oh, by the way, Burnett. Và cả cái đấy nữa. That you want... Oh, Mày yes. mày quên cái đấy đấy. Miss Navia. Hôm nay ăn được rất nhiều mẹ content nhá. Mẹ đỡ làm cả đống short cho mà xem mẹ. They're Chứ Cả cần đống gì very nào. good nữa. variety, and they'll become Stream được very 46 ripe and phút thôi, beautiful chỉ once đã có they cả đống bloom. thôi. I don't know what we would have done without your help. Did you cultivate them yourself? Thank you. Why, The you fuck can mà have con đen as many xì rồi. pots as you'd Em bị like, cô tịch mademoiselle. thu rồi à? Chứ cần gì nữa. Mày đi. Perfect. In that Mày case, đi. we'll swap out some of the decorative plants. Very well. Wait. Excuse me, madam. If I'm not... That's right. No, it's nothing. This... Top đến này chắc nó không giấu tele đâu nhỉ. People around here. Tao đi mở sắp xong á mấy cái tele có thể thấy được. Mẹ vừa nói xong mẹ có quả tìm dương cái có quả tele ẩn. I've been looking for you. Tele ẩn này nữa là nhiệm vụ nó cũng cho mở mà đâu sao. It's just about time now. Không làm nhiệm vụ thì tao chạy map cũng thấy mà lo gì. Nói chung là kiểu gì chả được. Và thằng Gọn đang chia sẻ màn hình. Về cái gì đấy? Nó chia sẻ gì đâu, màn hình nó đen xì này, đang bị cô tịch thu đúng hơn đi, còn đang giấu. Màn hình nó đen xì nãy giờ. Trừ một điện thoại. Enter two attendants are with Ai bảo giơ ngón giữa này, thầy cô mẹ nghe nhìn Everyone's đấy luôn, finally xiên. here. here to see the trial. You all seem to... Karina, Desiree, Joyville, Julien, Essen. And as for the judge... huh? Please sit in the defendant's seat. All right. But... Typically, it wouldn't be allowed. Hey, what kind of place do they think this is? Come on. Did they have any... Enough with the whispering! My dear Miss Navia, as all here know, you are Master Callus's successor. Oh shit, chỗ này cao vậy sao? Cao thật sự à? Sao combo nó lạ nhỉ Hùng? Hay là đang replay á? Này đang hồi tưởng cái gì mà? Đang hồi tưởng về quá khứ nha. Ở cái chỗ khúc này là đang hồi tưởng về quá khứ mà. Cái đoạn này là cái đoạn lúc mà giờ con này làm được sư mà. À đúng rồi, chi lên đúng rồi. Đâu cái đoạn này trước cả chi lê nữa. À đoạn đầu luôn á. Therefore, this fair and honorable court shall declare you guilty. Everything you have said is correct. I have indeed done a lot for my hometown. Oh, well, if that's what you think. How what? I know all these people. Why are they laughing? I seem to remember. Wait just a moment. This isn't right. Bắt dây. What was that, Mr. Malus? Our conclusion is very clear and unanimous. Let the court judge her now. She's... Stay here, Navia. You're one of us. Và bắt dây. Trời ơi. To exercise my right to defend our lady. Trời ơi, thằng bánh này gây. Sao mình đã gây lại còn lũ lý con. Béo gì ấy, what the fuck? She was born a free and independent spirit. She has never been... Bro, bố mày ngu luôn, hay nay đau của mày để chơi sinh nổ mà, what the fuck? Đã gây lại còn lũ lý con. Xiên As cơ. an individual, you say, Móc ra, cặp đâu. we are all Fontanians here. This, even if Miss Navia only Vãi lộn sao voluntarily chất lượng hình rendered ảnh her của con mẹ assistance, Free Fire đấy, that what the doesn't fuck? change the fact that her beautiful chất lượng hình ảnh soul con Free Fire must vãi. return to Evan. Cái vai sống dai thành quyền thoại. All
blends lửa with chùa. Chúng ta thành hiện tại. It will Nè, phi everything phai is trong measured tuyệt vọng. here in the nation of Hydro. Ui rồi, nó And mở now, mở I tung speak té. to everyone. Mày vớ vách Our ông nhìn thấy không? opinion is Trước quả nó consistent. vỡ. Navia should Bắt stay. đang chơi War Thunder 37 phút trước. Bố mày đang cày event. Mẹ 35.000 điểm. Cô mẹ chơi mấy trận bố mày sẽ thành công rồi. How much you all once If your justice is flawed, then why should we acknowledge it? As you said, we can also have our own justice. And that is My head. Demoiselle, Silver, it hurts. I remember now. Everything that seemed Ocarina, Desiree, Joyville, Jolien, Essen, and Mrs. Burnett, who we met here. Even Malus Mày đừng hết and thế mà nói, Silver. what the fuck. I don't want to admit it, but they're all dead. don't be afraid. Absurd! Who are you to say that she cannot be judged? Don't let them escape. We should. Mr. Malus and Mr. Silver. Must you be so stubborn? How could the two of you possibly hope to stand against the collective? Do not Tại sao Long Anh resist. đen rồi This CK rồi? judgment is fair and just. Tôi hình như là biết chuyện đang diễn ra rồi. After all that happened, she should not be left alone in Tất cả chỉ là Poseidon. sự dối. Tất cả chỉ là... Đây không phải kiểu như là hồi tưởng gì cả, đây chỉ là một cái ảo ảnh gì thôi. No more Cứ bảo vậy excuses. mà tất cả chỉ là sự giả dối. Everything is a lie. Con tôi chỉ là một cái How could she possibly be an independent? Jealous of Oh her. shit. Em tình giờ đã hiểu tất cả chỉ là vở kịch rồi. Con tên. Phim này chẳng hạn. Silence. Silence. That's You shut the fuck up. Cút, tan biến. Monsieur Neuvillette. Such commotion is prohibited in the court. The court will adjourn for the rest of the day. our thanks, Miss. Please leave with me, Miss Nó thật Navia. sẽ sẽ casino đầu đến trong lúc tôi chơi thôi. Ta chứ không là This is your tôi only nói đấy. chance to leave this place. My apologies. I couldn't resist making Đã đến lúc để tra tấn thằng Bách rồi. I realized. Quickly, you must Ủa, cái nhiệm vụ này nó không có voi hả? Để tao quay lại. Lại cutscene à? No, wait. Just a second. Đã đến lúc để tra tấn thằng Bách rồi. Let's do this. Tiếng của mình I to must have phải been rồi. dreaming. Công nhận. Malus and Silver were Biết không? Tại vì tao đang để cái điện thoại kế cái mic rồi. Cause you to have a nightmare. The ruins you were exploring suffered a cave-in. For how long we were just about to be dissolved within. Để tao kéo cái mic ra xa I tí. think I saw two Ok chưa? Đỡ Osiris chưa? protecting you. It was only for a moment, perhaps even a fraction, were it not for their intervention. I would not have been able. Không cần nghĩ đâu Ganyu à. You mean like what Mẹ tôi vẫn nghe giọng happened Gan to tiếng Ganyu đấy. Perhaps those two Oceanids would. Không cần nghĩ đâu Ganyu à. them that they didn't have. Please come with me. Má, mấy ngày nay má Attack on Titan nó hết á. Xong cái cứ mẹ nêu feed tao cứ tải lại là Attack on Titan, cứ tải lại là Attack on Titan phát. when there's nothing to talk I merely thought that we. Má cái new feed nó đầy từ nó tràn từ bên Facebook nó tràn qua tới má vô lắm cũng thấy luôn nữa. Nói cái luôn thật. Mà Aaron Kéo I hope all. kéo cái mạng xã hội mang tên TikTok nó cũng đéo vừa đâu. Case of Meropide has Nhưng mà not em been chết too chả gì much bất for ngờ her, cả vì has mình it? biết là chuyện em là như vậy mà tại sao mọi người bất ngờ. away. Don't worry. Tao không hiểu. Thật ra trong manga nó đi trước thì manga nó có rồi lên đây nó cũng chỉ đâu mà làm gì nữa. And the Duke also Nó said bảo vậy hi. mà. Even though Steve didn't do that. Thank you. I have indeed been busy lately. He still doesn't know what to talk about. So, never. This is a gaming game. Sao thú vị được bằng chuyện bắt bị lộ là lô con. You in Poisson, but when I Cái quan arrived, gì thì I mày cũng phải discovered tra that ra the con này Fatui ta were mong helping người the ta bảo residents nó evacuate. cũng chả làm gì. They had even amid my astonishment, I ran into the nave, and we had a chat. Tôi đã She làm cùng informed me. Yeah, số phận. we originally planned to be but we thought Ra tới là bắt. He still
Ôi lại đi mẹ chẳng giống cả Hùng đấy. Hùng đang tai nghe đấy, có biết không? Bên đây cô nghe kìa, có chuyện chuyện thế này thì không được. Má nó. Guess we should get Thấy going chưa? again. Chẳng giống cả Hùng đấy. With us, Mẹ Monsieur có chuyện đang tai Rivulet? nghe quay đồ. Yes, if you wouldn't mind my company. Bạn của cái gì ấy? Cái gì như tiếng nước vậy? Má, tao nhìn lượng đao của thằng Hùng nó chật vật mãi luôn. Chơi mà tí. Tao đố mày con đó tao bắn mấy mũi tên nó bắn Hùng. Sao? Con đó tao bắn đúng 3 mũi tên là chết rồi đấy. Đao của Canyu á? Thì Canyu tôi cũng thế mà. Sao không lấy Ganju ra? Lấy cái tem quần què nào đó đi cho nó nhanh nhanh chút đi cái tem mấy cái đàm bé tí. Không, tem gì này? Ember. Ôi rồi lại phải chạy à? Ember này, Chi này. Ôi thôi sao Hùng đi rồi? Không, chưa. Rồi Hùng đi. Chưa, tôi lại hạ cảnh xuống đây đó. Quá tem. Không lại. Quá tem này là phải ngấn tùm lum đi thiệt. Ê thôi. Mẹ tem gì thế này, mẹ phản ứng gì vậy? Nước với lửa xong lại còn lôi. Đây là tem phải ngấn tùm lum. Tôi bắt cực luôn. Ôi rồi, lại cái đấy. Ăn bật cực lâu. Abatuku. Mà nó. Biết là sao? Này nó đéo từ tao đéo là sao anh ơi lại hết rồi. Mà nó. Quế vật Hùng không build, Hùng không được mất. Không lấy Ska ra mà bán không. Có đổi được ra đây trong domain mà. Ai bảo ông lôi cái team quần què này vào, what the fuck? Thích thế đấy. Sao ông chưa thấy câu bên lôi cái team này? Mà ông cũng có những cái team chất lượng hơn, tại sao chậm? Ở đây được rồi. Ủa vậy đâu? Lại đi. Đấy, đúng đấy. Hết đâu. Hết rồi, lấy hơi chứ đi. What the fuck, sao cái trai rồi nhảy như đúng rồi vậy, như kiểu mẹ chót thực 4 à? Ê, đừng mình phá đấy cái này không? Hơi thở của Bách thức thứ nhất gây. Mẹ hơi từ Bách chúng người là gì? Lại má lại cái gì thế này đây? Ôi rồi. Ôi, overkill tí. Cả mẹ ông kêu thì cả mẹ ông tần thường bật đủ. Ông random bullshit câu nữa, mẹ sao bật quy chi làm gì? Đâu vẫn còn mà. Đấy, ê. À đấy em. Nãy giờ quét chính mà chơi được bao lâu rồi? Tôi cũng không để ý. Tầm 20 phút tầm đấy. Vì vừa nãy là tôi cũng còn roll mà. Chứ chút ra thì được roll tầm 5 phút. Đây, là demo gì đấy à? Năn đại vô. Và lại có mấy hòm. Lên nữa không? Holy shit. Mẹ này lâm. Hay lắm, 3 con này. Inazuma shines eternal. Trên cái gì nào? Lại trên đỉnh tòa tháp. Đó, mở ra thấy thằng Hùng đang đứng hồi máu không chổng. Ôi rồi khiếp, cái domain này mà rộng thế. Đâu, cái này là ở ngoài mà. Không, nên vẫn là domain mà. Vẫn là ở trong domain. Bảo sao bản update này mấy ghi. Mẹ thằng nào 64 ghi của bố mày, what the fuck? Mẹ một ghi luôn, thảo nào mẹ chưa mất 12 tiếng để Bách ơi, trong cái đống dung lượng của mày là hết khéo hết 1/3 dung lượng là tự đóng ngôn ngữ rồi Bách.
Một mình này tải bên đâu 5-6 cái ngôn ngữ. Game nó không có nút để bỏ cái đấy. Mẹ nếu mà nút bỏ không phải nó bỏ. Looks like we've reached the end. Chịu, sống chung với lũ đi con. Should not be any other hidden space. The path sure had some twists and turns, but it turns out that this place isn't actually that big. Mẹ bố mẹ phải chơi tiếng Anh, tiếng Trung Quốc, đủ mọi tiếng bên ngôn ngữ khác nhau luôn. Có hết. Perhaps we should just There leave them. are 4 locations in total, but only 3 stone slates. The slate that should be... The surrounding walls also show signs. There's something written on it. What Paimon see? It feels like someone left these slates and these words for a purpose. That would fit the circumstances dictated by the prophecy, yes. Exactly. The slate's content. There's a person kneeling here. He seems so dedicated. Is that Lady Farina in the third image? Did the Hydra... And is that a group of people around? The fourth image. This exactly... People will all be dissolved into the waters. Only the... それは普通の体積。形状から考えても、そのクジラははい。More information should be hidden in these slates. I fear I cannot easily uncover. Don't blame yourself, Monsieur Neuvillette. Su đàn ông. その件については、さっきポアソン町付近が振動の発生に間違いない。 Images are in chronological order. The waters drowning Fontaine. The Hydro Archon her. And yet the order is reversed here. If we go by timing, Lady Farina is in the third image. That means that the person in the second image might be the previous. Gee, I had never met her. Her appearance, the previous Archon kneeling before the floating island in the sky. That's Sin. Also, I'm still wondering why these ancient stone slates are here at all. Judging from their content. But who would have created these? It seems that any further clues will have to come from... In that case, there's no time to lose. Yeah, we better get somewhere safe for now. Và đứa hầm trước. Ê, từ, quên chưa check Furina đây là nâng cái tha lên là gì, quên mất chưa check cái đấy. Chưa check được. Tôi có thể gửi trong sách được mà. Tôi đã gửi trong cái tờ giấy đấy là bảo Quỳnh nâng sách gì rồi mà. Rồi xem trong giờ học, ông làm như tôi xem hết toàn bộ ấy. Let's Trong split mình up là here. xem, what the fuck? I'm going Tại lý ngôn ngữ. just head back to the Flipsandra and I'll depart as well. Thanks for your hard work, traveler. I will go talk to Farina. I'm sure that you're concerned about this matter as well. If you have time, drop by my office. Are you really gonna talk to her about? She has long been harboring secrets and will not give them up easily. Alright, we'll leave it in. I will be careful. Traveler, Paimon, our safe house at the Flipsandra is always open to you as... Alright. Surprise. Welcome back. Yay! And there's good food too. Paimon's already starting. Oh, that voice. What the fuck? Who I think it is. What the fuck? Sao Mona ở đâu đây vậy? Ở đây. What the fuck? What the fuck? Mona Mephisto, where? What the fuck are you here? What the fuck? It's you two. Vậy là Mona lấy cho ta What are tiền you vậy? doing in Fontaine? Mona Mephisto. Nhưng mà sao Mona lấy ra tiền vậy? Hay là đây chỉ là một con người khác? Mày có phải đi là... Seriously? No, I just... Still, we didn't expect to see you. Well, I have some Nhưng mà business Mona to có kết nối gì ở đây nhỉ? so I booked a hotel in the city. I was just out for a Đấy. stroll. Ngoại trưởng có biết ở trong thành phố, ở trong này thế. Đi vô tình gặp phải đây. Justice doesn't sound much like a... Yeah,
nhưng mà Mona lấy ra tiền để đi từ đây đến Montauk đến Ponten nhỉ? Mẹ Mona nghèo vãi chưởng. Mona nào nghèo? There was nothing for it, really. She really is amazing at astrology. Có mày nghèo ấy chứ Mona đéo nào nghèo. Mona về mặt lý thuyết là giàu nhưng mà lại tiêu tiền một cách kinh khủng nên có thể dẫn ra là tại sao lại có người hiểu là Mona là nghèo. Một cuốn sách trong phòng nó đem ra bán mấy triệu Mona. Vai lồ ở mẹ Âu Lị mày chỉ quà tao, what the fuck? I reckon so. Cái Mona bán chỉ In quà. any case, I'd give my disciple a name like this as well. Astromancer, Babeloth, Trismegist. My name means Mona the Great Astrologist. Thrice as great? Đâu, chim mông có bị mờ đâu. That's just how she is. She used to talk about it. Megistus is thus the calling card of our school, so to speak, which makes it about... Terrible! But anyway, you're not from Well, I was born in Moscow, yes. My parents migrated to Dorman Court, and I traveled to Dorpat. That's a good thing then. At least we know. Speaking of that, I'm sure you're aware that a bunch of... There's something ominous about it. I mean... Con Navia này Vision gì nhỉ? That was the main Cho đến reason, không có chuyện rồi đúng không? Just a while back, the Steambird invited. The invitation was sent quite early on. Không phải nghe cái âm thanh đằng sau chứ Hùng ơi. Cái giọng máy chắc chỉ có trong cốt truyện thôi, là chỉ có trong nhiệm vụ khác được. Thằng mình đã để là tiếng Pháp như con nhận. What I can tell you is that I'm an astrologist. Chắc tao để như này nó sẽ nhận ra này. Concerns the fate of Fontaine. Không bởi vì I'm afraid that this is not something that just anyone can do. If I had to call me an astrologist, a visionary, but on the flip side, prophecy is so huge and powerful. A visionary? Sounds real, of course. The old hag could do it. All right. Thanks, Mona. Oh, well. That's the greatest Giờ bây giờ tôi mới nhớ ra là trong toàn bộ nhân vật trong cái banner standard ấy thì Mona là nhân vật duy nhất mà tôi chưa có. Còn lại thì đã có hết rồi. Indeed. Oh, so. I came to see what all the commotion is. Tao là con người vinh dự, con đéo nào không có nữa. So, guess we were getting... Đặc biệt mày đi lúc C4. Well, I'll go tend to my own business now. Here we are with the Spina guy getting... You're able to recruit... Thằng Gon đi rồi. Gon bị bế đi rồi. Thì anh ấy đã bị ganh. He got the gun. Thank you. Democrat sao lại im lặng thế? Thay vì tiếng Anh là thank you như bình thường thì tiếng Nhật chúng ta sẽ có là thank you. Đây là English đúng nghĩa này. À không, nó là tiếng Anh của người Nhật á. Tôi biết mà. Chứ đúng kiểu English mà. Like I said, I've already explained. Nó là English. And yet the problem has not been properly solved. Nhật cũng bị ảnh hưởng từ Mỹ mà sau hai quả chất lượng đến đất thì tự nhiên là bị ảnh hưởng thôi. This is a list. Nó là English. Mắt hai màu nhìn đẹp phải. Angry issue. We did not arrive in time to avert this disaster. And I will not have it. Má, đúng là đẹp từ design thiết kế cho đến cái chấn cầm, nhưng đáng tiếc là vôi Nhật của nó rất là bờ rũ. Không, vôi Nhật như kiểu nó cho nó như cái không biết vôi Nhật mà đổi sang cái dạng màu đen nó có đỡ hơn không? Cái dạng bình thường này nó bờ rũ á.
There should Không, have là been mình 4 thường kiểu slates. đúng nghĩa The stereotype của mấy second bọn of mấy these con slates kiểu depicts nó the ra vẻ previous bình Hydro đẳng. Archon. Cái giọng đéo khác gì Venti luôn. Floating island in the sky, Không thích cái giọng as giống if Venti lắm. confessing. Tôi nghe nhiều tôi mới nhận ra không đúng giọng Venti, chắc tại vì tôi có I'll Venti ask xuống you hơi nhiều. again. My deciphering of the slates indicates that the Hydro Archon Ejiro once had to confess to or apologize. All gods don't have the same secrets. Ok, tao lại khóc rồi. It's herself and I'm me. Is it really so? I Khổ understand quá. your Chị concerns, tôi không but chịu nổi áp lực. I'm so Progression. Forgive me for saying this now, Pressing cực tạo. but I have Okay. there are several indications that you have been investigating. This is not strange. in Ok, hai thanh niên hậu vệ tèo mẹ considering rồi. you are the Hydro Archon. But it is Mình strange nó rất là that you should confused also cùng claim đã đi to qua us vùng not này to rồi. have never been as superficial as you have presented. well, since you know about my secret investigations. Một con dao katana thật là một củ Còn cái nịt. You're the eunuchs, but just trust in me. Bình ơi, Chết mẹ rồi. Bình, We do not Bình ơi. Một con dao katana bằng lưỡi carbon vỏ gỗ và còn lại là phụ kiện là đồng và hợp kim mà giá một củ. Đắt vãi. Mày nói cái gì vậy? Kiếm katana, một củ chín. Sao? Kiếm Tanana có nhiều loại mà. Ừ, nhưng mà nghe một củ chín nhìn có vẻ hơi gắt nhỉ, nhưng mà tôi chắc là sẽ mua nếu mà tôi có tiền. She was in a great panic. Though I cannot Mua kim gỗ vậy đủ rồi. Our discussion still Giờ I quyết do định not bật understand. ulti Raiden. Dialogue is the basis for understanding. Nhưng mà thay vì lôi ra cái đấy mình lôi ra ở dưới quần. Everyone in her inner circle has noticed that she is hiding some secret. The issue is her attitude. Cái dạng mà kim gỗ á mày. Nhưng mà trong gỗ có gì thì tao không nói. Trong dưới lớp gỗ là bằng kim loại thật. Tao thấy cái dạng kiếm nó nhìn nó cũng đã. Bình thường thì nó là cây, bình thường khi nó là cây thì nó là cây kiếm gỗ, nhưng khi nghiêm túc thì nó là cây kiếm thiệt. Mẹ biến từ bất ngờ chưa từng lồn. Bình thường thì dùng để gõ đầu, nhưng mà tới lúc quan trọng thì nó lại thành chém đầu. Ok, đây có ai trợ giúp đây? A few days later, a boat somewhere with 5 children. Well, that's speaking of which, it was pretty smart of you to think of hiding here. Quetzal was just involved in the disaster, so it's presently devoid of people. And here you are drinking tea like it's the most natural thing in the That's what family should do. It's nice to enjoy tea here, you know. I have a mug. Care for a cup? lend me your ears, everyone. Or perhaps one of you might like to start us off. Rồi luôn. How about you, friend? Không, hôm trước vừa hứa được chôn chung với ông chủ, qua hôm sau chết mẹ hai đứa. I fear that I will cause the new Nhưng mà tôi không muốn xem rồi, tôi tránh bị spoil mà tôi vẫn Guess we're lucky we've got a local like me to organize tại vì things. tôi còn lâu mới đến đoạn đấy rồi, có chơi đến đoạn chi lên trên mặt tù. Don't you think? Hả? Bây giờ lại còn chết mất cả xác luôn, đéo được chôn luôn. To cut to the chase, Cái gì thế này lại Assemble Adventure à? Quay lộn, đúng rồi, quay lộn Adventure Assemble gì ấy. let's start by saying that we'll be pooling our efforts to protect. Con Navia là Vision hệ nham. Well, Nhưng mà từ sau Linh thực sự là phục hay là chỉ là sống lên được phát tui không? come now. Your work doesn't involve much public speaking, right? This is Đúng rồi. He is glad that you consider him your God. Đúng rồi. Linh tuy được dạy bởi phát tui Đợi chút tôi còn chả nghe được cái gì bởi vì cái tiếng bắt con thằng mình. Hunting. Tao vừa mới tắt tiếng đi để tao nghe nó nói gì nè. Ở đấy. thì tôi bảo là nếu mà Linh được nuôi nấng bởi phát tui nhưng mà có tính được thuộc phát tui không? Cái gì nó nói cái gì? Là Linh ấy. Linh với cả hai đứa còn lại ấy, được nuôi bởi phần thui thì có được tính là phần thui không? Bọn nó là thuộc hạ của Alessino mà. Nhưng mà tại sao nó vẫn ngồi đây? Not that I recall. Khúc này là chỉ là giả vờ thôi. Mẹ giả vờ sao được mẹ không skeptical à? Mẹ bên thằng Chile nó lừa một quả vú rồi tao chưa bị dính à? Không biết đâu.
But though that Đâu was biết their là name, biết là they did not thằng hunt này Biết là bọn này là There are the pha various tôi, monsters left behind. nhưng Today, mà Fontaine's monster không biết được population has thật already sự thôi. thinned greatly. ok. So the hunters have blended back into society. A trap Tính comprises of ra the following cái bàn components. họp này đúng 3 phe Bait, luôn á. a trigger, Phe pha tôi and a là phe chính containment quyền device. với lại phe Về nhân vật chính. If we were to Navia put là the trap together Navia right là một now, phe nữa. what would you choose Nhờ to build it 4 with? phe luôn. À, 4 3 phe phe. luôn đó chứ. Me, I would prefer something basket-shaped. Nhà lữ hành không, nhà lữ Pigeons hành and là rabbits kiểu will phe see the trung lập, bait and phe riêng. naturally enter Phe the lữ hành kiểu snare. bố mày theo phe nào theo phe đấy, đừng quan tâm. Đúng Our rồi. line of work Đây là 3 requires phe a riêng nhau deft nè. hand, and we're some of the best in the industry, so you can... You used some of those techniques while moving the people of Poisson, didn't you? My subordinates mentioned... Yes, and I even managed to gather some intelligence in the meantime. I'm quite the multitasker. I'm afraid I can't claim that as my strong suit. I prefer more stable methods. Calm and steady. And Ooh, I can be with discretion, Valentino. I'm sure. I'd probably use some sort of mechanical animal. Papa, what? I remember that you liked those too. I did. And that would be a good way to go about it. If they're realistic enough, animals... What about you, Monsieur Nivik? I fear I do not have it. That makes sense. You usually solve problems directly, but I do have one more question for you. If we were to create a trap now... I would like for it to be effective, but bring no harm to the prey. Kind, as always. However, our intention, if we wanted to kill the prey in one strike, we would need a powerful implement. However, that also goes for prey that must be captured and safely... Wait. Why is... Only a hunter who's a true expert at subduing their prey can snare it without harming it. The line that... So... We hadn't thought of seeing ourselves as hunters. If our means of capturing and dealing with our prey is to put them on trial, but we shall require much more courage than any hunter to judge a god. So that... Có vẻ như tôi biết chuyện gì đang diễn ra rồi. Cái chuyện gì đang diễn ra? Là bọn này đang tập hợp lại đang cố bắt Furina. What the fuck? Có vẻ thế, tôi chỉ hiểu sơ qua thế Furina thôi. mẹ hóa chó à? Có vẻ thế. Lại lập thành Hình như cái... có đoạn trailer bảo là Furina là bị... Thì đợt này là Furina bị tuyên bố tử hình mà. Đấy thì có vẻ hợp lý đấy. Mẹ, hình như hay mình bị manipulate bởi con kia rồi. Không hiểu ý tôi. Lại kiểu bây giờ lại assemble an adventure rồi đi bắt một vị thần. Không, ở đi bắt chứ không phải đi bắt cóc. Ở đi bắt ở đấy. It's been a tough few days, hasn't it? Paimon thought they'd be at least a little frightened. Well, Fremine was. Má, nhiều fan Genshin khóc sau khi thấy Furina khóc. Sự thật đấy. Doesn't have any experience with this sort of thing. Thật After all, đấy. you're the most reliable person in the world. Tôi xem trên kênh mà. Just pour some tea? Paimon's never seen that cup. Don't be frightened. I'm just joining you two for tea. Ah, have you... Wait, you are? The voice from the sky. You're feeling lost now, just as you were feeling previous. Consider me a passerby. The prophecy. Yes, what has been prophesied will be fulfilled. I believe you have witnessed a failed attempt with your own eyes. Can everything into... So just as prophecies are usually only the future, as seen from the are the things that you shall see. What is she talking about? I believe that you understand, right? Ultimately, fate shall serve as your... This was good tea, by the way. The voice. Bây giờ đang làm phần cốt truyện chính là đến đâu rồi? Tao đang tới di tích rồi. Chúng nó đang rủ nhau đi di tích rồi. I see I've walked in on some lively bands. Mà câu chuyện này dài bao lâu nhỉ? Câu chuyện mới này dài bao lâu nhỉ? Chắc như mọi khi tầm 3 tiếng, 3 tiếng rưỡi, 2 chapter luôn. Chưa chơi xong sao mày hỏi sao biết được? Did she have pink hair by... Yes, it was Đúng là bắt. Charlotte.
You Đâu, tôi đã chơi đâu, tôi mới hỏi là xài bao lâu. Kia. Prophecies are Thì very chúng ta important. chơi đâu? How can people Thì tôi đây đang allow dự đoán jobs to be thôi. commandeered by just a few words? Chúng ta cũng đã chơi đâu mà mày lại hỏi? Yes. Nếu mà tôi chơi cái này rồi thì tôi cũng chả livestream đâu. I did try, but I'm afraid I... Huh? Không livestream chơi La Hoàn. La Hoàn tôi đánh nhanh sáng nay rồi. Goodness gracious. Are you serious? Ok, bố mày chưa vào ngồi kia, bố mày đang ngồi. Chỉ có mày mới là chưa đánh thôi chứ thằng nào cũng đánh rồi hết rồi. Certainly anything but ordinary. Bố mày có trong game đâu. As for the mage named N, Cho nên không có chấn thì im mồm. but I've never met her. Mẹ bắt đầu lôi cái cái tay giơ cái mồm miệng ấy ra. Their abilities Lại cái alone kiểu are phân pretty biệt đây này. terrifying. If she came to see you personally, Well, it's not like Paimon could end it. yes, she was quite cryptic, but perhaps it is something that Tự you nhiên lại cannot cố know vào vô right tôi now. đấy. Bình còn ai nữa? À đâu. Được không? Đây là random. Tao đang chơi nhiệm vụ. Quên, mất ai. Tao vào wò nó làm gì? Tao có thiếu gì đâu. I see. Mẹ con người, I guess you could consider con me ngạc tao không someone thiếu who gì has cả. often witnessed fate. Chỉ thiếu Nguyên Thành. So, I still hope for. And Đâu perhaps bình thường that's vãi what Anne đài. is trying to tell you. Đối bình đấy là ít nhưng mà đối bọn tôi Not là to lose nhiều. heart. Trích từ một And to người believe hiện giờ that đang what có you bao are nhiêu seeing hơn playing 100 out rô à? before you is not yet set in stone. I did Không, như originally là think 330 by mấy steering con. clear of all Phải this. chết nhiều. I couldn't. Đây là quá nhiều ấy, nó thật. You do have a point. There I go. It was Bảo ít worth thôi trying, mới I tiêu, mình mới suppose. tiêu That hơn might 200 be rô why. thôi, không gì đặc biệt đâu. Chắc là đến cái gì đợt 3 lần đầu tiên của 4.4 tôi mới By roll what tiếp. Mona Đi said. thoải mái thích chuyện như mọi khi. Và Bốn. ban là sau gì? 4.4 tao. 4.4 tao cũng gòn nữa. Ồ vãi chứ ở. Bố là có ai? Đợt 3 lần đầu tiên cơ mà. Kiểu Banner đầu tiên là hình như bà cò ấy. Bà cò bên Liway á? sư phụ của Ganju đây. Con cái gì Hải Phong healer. What the fuck, bà cỏ em quyết định hóa trẻ đi solo à? What the fuck? Huh? Our names are... Nghe có vẻ thú vị nhỉ, nghe có vẻ thú vị. Tao không biết nhưng mà tao nghe bộ kỹ năng có vẻ thú vị. Tại vì dự là tuy rằng không bay nhanh bằng Scaramuche nhưng mà sẽ bay cao hơn với lại bay được xa hơn. Ồ. Nghĩa là chúng ta có hai người biết bay rồi. Xiao cũng biết bay mà. Kazuha cũng biết bay mà. Venti cũng biết bay mà. Nhưng mà bay kiểu bay di chuyển ấy, chứ bay kiểu là bay lên rồi bắt đầu bật dù, tôi thế. Ồ, bay bay kiểu đi. kiểu giống như của thằng Wonder ấy. Kiểu khi Ở mà thằng e cái Bay kiểu đi đẹp á. kiểu bay này là chắc mọi người thích. Chắc tôi chút nữa là đổi tiêu đề của buổi stream này là hôm nay có update mới và đồng thời bắt nạt bách. Không, update mới vào talk show. Update mới và we got a new scam. Bắt nạt bách. Bách thì buổi nào chả bị. Nó nghe cái quen rồi. Mẹ. Má nghe rất nhiều kiểu bị nghiện á, ngày nào không được nghe là Đâu phải mà là bố mày nghe quen rồi. Mẹ bị chửi hàng ngày nhiều rồi, quen bố rồi đâu, đó phải là bố mày máu mờ. Yeah. Can you super M? One slice of cake, please. Hình như là Hùng Super S. Oh yeah. Oh, are you here to buy cake too? Vậy là Hùng Super It S. seems Monsieur Nervalet was... Wait, Oh yeah, did you really say something Oh like yeah, that? baby. Hả? Cái gì? Tôi không để ý. Tôi tôi đang mải nghe cái cốt truyện chính. Tôi không nói gì liên Mày không cần để ý đâu. À con sao thích nữa tôi check lại thôi. As for me, check lại nhưng mà ông không có thời gian thì ông sẽ quên mất bởi vì ông về cái viết này rất là dài. every day? Đừng lo, khi tôi trích xuất cái này làm suất thì kiểu gì tôi sẽ check lại thôi. Check lại thì ông sẽ bỏ qua rồi không muốn tình hình xấu lên của ông. Then what Tôi if biết someone là told you one day that this place... tôi sẽ gửi này lên gì nhỉ? Paimon doesn't know Lên either, TikTok của but tôi. Và tôi lại cướp của ông. maybe the... Của tôi có gì đâu, của tôi là về tin tức mà ông liên quan gì. No, it's the sick...
TikTok cô chỉ có tin tức thôi, TikTok của ông ta. Don't be sad. tôi đã làm Excuse me, TikTok could I đâu. have 2 more slices of cake Đấy, to như go? thế tôi sẽ là These TikTok 2 cho ông và slices tôi sẽ are cho for hết tất cả you. tất cả khách Sijun hàng. said that this kind of expression you're making is what... Oh, you know Sijun? I sure do. She was born before me, and she sometimes Giờ sau đó comes bắt to the chơi. surface to teach us things Sao bắt about chơi gì cơ? humans. She said that humans are Khách hàng creatures chê that à? are sad and easily Dạ sau đó bác sẽ được and chơi you một can mình. only lift their spirits by feeding them delicious Tôi food. em I've got ơi, something else to không. do, so I'll be Quá going khứ. now. You two try to stay in. Bro. And there she goes. All right, let's dig in. It's more delicious than last time, and the flavor gets even better with the sip. Sure would be nice if we could always eat delicious. Ok, xem trên điện ra nào. Oh, we're near the Seabird office. Let's go look for Charlotte and have a chat. À đúng rồi, tự nhiên sáng nay tôi đi làm cái bounty hàng tuần. Thế là đang đi ra để nhận thì tự nhiên vô tình kết bạn một cái World Quest. You got some nerve. You just used us to make some quick mora. Oh, you needn't worry about Rồi that. đến đoạn vui chưa bác? We were in Poisson some time Được. back. It's all right though. I've set aside the amount intended. Đến đoạn vui chưa? Tao thấy mày cười quá, tới đoạn vui. You're almost a Tôi bảo little too thế. easy to win over, Paimon. Tôi không hề vui. If I Tôi were đang you- chết trong Paimon tâm knows lòng. you're not like that. Tốt. Em vui đây. Tốt. Still, what brings you here? When Oh Mona my. Tới đoạn cá xin lúc nãy của Hùng. I see. Tới đoạn cá xin Since lúc you nãy của already Hùng rồi. bumped into Bây Mona giờ mới here in đến á. Fontaine. Cái đoạn cá xin mà chạy qua cây cầu ấy. À rồi. Bây giờ ông hiểu ý tôi tại sao để tôi bảo là The Amazing Spider-Man gì thế này. Đấy. Nice. Bắn tơ đi em ơi. Live photographer. Yeah, we even Bắn tơ Spider-Man đi. thì Spider So that's Spider-Man là a yes. what the Splendid. I'll tell the Bắn editor. tơ đi em ơi. So much to get. POV bạn là bạn gái của Spider-Man. Still got a question for you. Tao Tôi đi anh ơi. tao đang tự hỏi thằng nhà lữ hành nó có tận 4 nguyên tố nhưng mà vẫn giơ tay không ra để bắt lấy nó. I never once thought that the day could be tomorrow. 4 ông ạ. Đếm lại đi. Bom này, nham này, lôi này, cái gì nhờ, hệ thảo này với cả hệ nước. 5 nguyên tố luôn. Vãi rồi, đúng rồi, nhờ thêm nước nhờ. Mình đây là Try and think of a way to leave Fontaine. From what đây I've đất nước thứ seen, 5 rồi. Tôi có dùng men đâu, No, vấn đề là so tôi in có all dùng men đâu, likelihood, sao tôi biết được. I'd probably Tôi still be trái typing dùng at men the cả, mỗi office. ông dùng Just men think đi, about it. ông khác biệt lại. If this nation really were to be suddenly Cái mưu của ông destroyed đã làm tomorrow, cái mưu của ông là still tìm cho cái mưu tìm successful, cái you kết know quả what đã I'd do do? bastard rồi. Well, I'd write. Tôi I'm bị not còn a đỡ. dreamer, nor am I a workaholic, but I do love Má my bình tí cả job. bình còn đau mắt But nữa còn nói anyway, gì tôi. Cái gì? Bình đi. That's Tôi bảo là so tim của nice. Hùng là Anyway, let's bình go đau and mắt. take a look at the sea. Cái gì? Tim của Hùng làm mình đau mắt. Tím Team ý, Tim ý. là cái gì? là mấy cái team nhân vật này. The Tim seabirds nhân vật and của Hùng ấy. scenery can be a Mấy cái quả nhân vật chính Ember, Kiwi với Raiden ấy. thinking. À dạ. If it wasn't Chưa? Fontaine, Ý tao nói không phải là nó đau mắt mà là sát thương nó nhỏ vãi luôn. Nhưng mà tôi we've always been moving to the next destination. Mà so, đéo hiểu sao quả AG70 nhưng đam nhảy lên là 500. Đây là team MC của tôi cũng chả bao giờ dùng team này ngoài trừ đi làm quest, còn đi làm những việc khác thì tôi luôn những team khác. À Bình ơi, tôi tìm được cái 64 tất cả thủy thần đồng trong mắt mới rồi này. Tao chạy theo video chứ tao có chạy theo mấy cái hình nữa đâu. Ở đấy tôi cũng đi nhặt cái đấy nhờ YouTube mà. Nhưng mà có ai thực sự là nhặt đi xem bằng trên Facebook không nhờ? Kiểu xem mấy cái Ai ấy, xem cái chưa không có ai. Chạy theo cái kiểu đánh dấu như thế á, nó Mệt hơn nhiều. nó không có hướng dẫn cụ thể, mày mò nó cực lắm. Hồi đó tao cũng chạy kiểu đó nhưng mà giờ chạy theo YouTube nó dễ hơn. Not at all. cái I'm đấy well tôi không aware that your friend. Yes, inside the opera house. Thật ra mấy ông mà làm vui chạy YouTube sớm là cũng nhặt bằng hình ảnh không à, đâu
Lady chứ đâu có Farina was ông này watching chỉ her trước đâu. perform, loudly accusing her of doing nothing Và sắp about có the vẻ sắp prophecy đến cái đoạn process. Furina bị tuyên án rồi này. Before she could respond, the crowd continued Đâu đâu to đâu grow, đâu đâu đâu. and Đang protests đang against the Hydro kể đang Archon started to chuyện đang break diễn ra out. cái Tôi đang muốn nhà. nhìn Cái đoạn, animation chứ tôi cái đoạn lúc nãy mà I agree. thằng Bách nó bảo là sao nhìn mờ thế ấy, là không phải là cái đoạn hồi tưởng, tao tưởng là cái đoạn hồi tưởng nhưng mà không phải, nó là cái đoạn mà kiểu bị té vào cái sông ấy. Đấy. The Marsha say Phantom had. Nó chuyển sang không gian khác. The Marsha, Đấy, thì that nó said, phải I để don't phải để think những there's đứa mà much to worry about. bị kể tên She là is bị a god rơi vào after cái all. nước sông đấy mà. Even Nước if biển she đấy were mà. to fall into the hands of Rioter, good. Don't worry, this is more than. Is that so? Well, sounds like we should hurry over to Poisson then. If we know Farina, and as we also, when Nervalet was talking to her in the Palais Mermonia, and she heard it would be hard for her to ignore. Paimon thinks Farina's probably taken the opportunity to slip away to Poisson. Well, what do you think? In that case, there's. This place looks deserted. Guess all the survivors must have evacuated already. All that's left here are signs of devastation. Nghe tội nghiệp Navia bả. Mất mẹ hai thằng cận vệ thì còn chơi Flash Back nữa. Giờ mà bọn không biết kịch bản ác ôn quá thì đấy là do bọn kịch bản quyết định mình. There's nothing we can do. What was Ta meant to la happen ta did- la I'm ta sorry. la. Cái gì của mẹ mày? Give up, Farina. I'm sorry. Em đừng cam. What can I even do? Chạm cỏ đi. Who's that? Don't worry, rồi Farina. đi về. Jolien Esoni. What do you mean, dear? Who did that? They even dared to Có ai cut trưởng their giờ đây own cũng arm. còn má nó. Teach them a lesson. Oh, and I'm sure. Furina kiểu chả biết chuyện xảy ra, nó chỉ nói chuyện rất là chilling. Hey, there she is. Để cho khi lôi cổ vào tù thì mới nhận ra khóc. After her. Farina, those people seem to be after you. That's against the law. Ôi trời ơi. Cái bạn này chúng ta đã đều biết. Nói giả vờ như thế nhưng mà thực sự là mình đang đưa vào bẫy và bắt lôi cổ cô ấy lên tòa. Đúng. Và bay cái đầu. Không bay đầu đâu, không bay đầu đâu. Với mình là nếu mà Furina là playable character chúng ta có thể là bay đầu được. Trừ khi là limit break. This should be the place, right? Hey, Farina! There's a good hiding spot over here. What? Fine. I suppose haste is. Và hình như là có vẻ là dụ vào cái bẫy, có vẻ thế. Nghe có vẻ. Chắc chắn là dụ vào bẫy rồi, cách nói chắc thế chắn là rồi. bẫy rồi. Chắc chắn rồi. Mẹ đó là cái trick đó là cái trick trong một cái quyển sách rất là lâu đời rồi. Tất cả chuyện sẽ có cái cảnh như thế. No, I mean I'm. Yep, that's a good. Quyển sách cái anh tốt nhất thôi. What's happening? The ground. Yeah. It can't be. Well, there's no need to worry too much. Yeah, but the people of Poisson. It's true. I once had informants all over Teyvat. I've tried all kinds of ways too to hold back the sea. But all my efforts proved to be futile in the end. We cannot make an enemy of the divine. Give up. I do love the sound of that fret indeed. Fate is real, but just now, it all became clear to me. As long as the final moment hasn't come, it's still not too late. Ủa mày đang đợi tải 12 tiếng không ạ? Đợi đi. Cái của ông làm kiểu gì mà tận 12 tiếng đấy? 64 ghi, không nghĩ là nhanh à? Còn tôi mất có bao nhiêu? Keep hope alive for everyone until the very end. Mẹ
ông cứ dùng FPD thì sẽ hiểu. Well, that's enough for now. Don't take any of what I... Come on! Paimon could have sworn you were actually being honest just now. Không ra. Sao? Để tôi cho mày coi cái này nè. Sao ở đâu? Đâu? Đây là mắt nè. Từ từ. Đúng thật. Đúng thật. Mẹ ông ra đúng cái cảnh. Đây là bất kỳ thì tải. POV đây là cách trong khi đang ngồi đợi Genshin nó tải. Mà tôi còn quên mất cả cái ảnh meme từ phim của Mr. Bean nữa cơ chứ. Mr. Bean, no. I literally me. That's impossible. It was... Cả đây nữa không à? Đâu, cái nào? And if to that. Được, giờ tôi biết là cái gì rồi. Không có là cái này. Cả đây nữa. Ngay mà. Ngay mà. Ta đã quen quá lâu để biết chuyện này sẽ xảy ra. Bắt cái ngồi tải gì ngồi đợi tải Genshin kiểu. Cái gì vậy? Tên lượng ông nói lúc tôi bắt đầu kiểm đây. Lúc tôi mấy ông đang nói về cái việc này tôi quyết định xem download ba lâu nó từ 12 tiếng lên 13 tiếng. Mẹ nó còn đéo ngắn, nó còn kéo dài thêm cơ. Ồ vậy đúng là cái bẫy. Yep. Chúng ta đã biết được, chúng ta đã đoán được ngay mà nó sẽ trong sách và mình sẽ đứng trên tòa. Bảo sao cái thằng Dine ở trong này để có thể làm được cái trò này. Nhưng mà tôi có một điều băn khoăn là làm thế nào mà nó có thể di chuyển từ một cái hang lên tới cái nhà hát một cách gọi là mượt thế được. Không cảm thấy kiểu sự rung chấn hay gì à, ngoài trừ cái đoạn cuối. Ảo thuật mà. Now, without further ado... So, this is... Do not forget, however, that... May I interpret these words? As your refute in that case, you will have the opportunity to defend your honor through a You would draw your blade against... Oh wow, okay. Wow, đồ kiếm luôn à. Okay. I see. It seems like you have made up your... What? Chuẩn bị lên án tử hình thôi. Là... Đầu hàng luôn à? Mẹ biết là không thắng được đâu. Mẹ again. Thủy thần có giỏi không? Thủy thần này có biết mạnh có quái mạnh gì đâu. Cái này ông phải hiểu thế. Lady Farina. It would seem that there has been a misunderstanding. Looking for excuses again. I raised my hands just now. I will admit. I'm sorry, everyone. Khổ, hai đứa tùy tùng biết mẹ. Hai đứa tùy tùng biết mẹ thành con tinh linh này. Ở đấy. Buồn luôn. Hóa nước rồi mà. Mẹ về sau phải đưa tụi mấy thành người không phải con tên mới được, chứ không là điều đấy xảy ra. This shall be one of the most exhilarating and brilliant shows ever to grace the stage of Fontaine. Why does it feel like Farina just took over the whole thing? Like, also, even though she's still acting super dramatic... All right, then. Who will... The court asks the prosecutor to please take the stand. Oh, wow. Is that so? Very well. Ây da. Long Tôn phiên bản Genshin Impact. Also, please allow me to ask, as a final, just how much work did you do? Coi như toàn một câu chuyện của Fontaine là mình đi làm luật sư. Đó. I can go over the Và tasks assigned to Fontaine là một Lady cái vở kịch. Rosula.
since they were rather straightforward and Navia, the president. Most of the people who participated in the disturbance this morning were my subordinates. They changed into plain Mẹ, clothes. bài môn kiểu mẹ hỏi con rồng sở hữu nguyên tố thủy là mày có bơi giỏi không? The people's resentment against their Chả gì đặc sắc lắm. building as more and more. Tất Moreover, nhiên Paimon according to ông our mong đợi gì? understanding and analysis of you, Chỗ when mình some có đang so, vô. we arranged for a sex. So, you mean the ones who... And their goal was to force you to step into Nhưng mà the xem giant khá magic thú vị. box. That's right. That house was a magic box. As the super ultimate version of the setup that I used, the volume of the box was increased by a whole order of magnitude, and the distance it traversed was the entire gap between Poisson was an Archon. My thanks, Farina. Without your help, we could... You're welcome? Of course, this performance was only made possible with Father's support. The House of the Hearth spent a massive amount of labor in Mora to pull this off. We had to select a location, construct a giant magic box, dig a tunnel, and open up a path through the water. Cho đến cái chỗ mà nãy hụt nó đánh trong một té dưới là mình. That's right. It wasn't a sign of another disaster to come. Then, I can get you gathered a crowd, prepared a stage, and made sure that the champion duelist would be immediately... Also that as soon as I appeared on the stage... Yes, that is... Well, Clorand, I must commend you for your... As for you, traveler, you'd make sure that I didn't notice anything amiss before revealing yourself as my prosecutor once we'd... Oh? It's fine. The stage is already set, so there's no reason to disappoint the audience. Let's see this. Sir Prosecutor, please allow me to pass this along. This is a document that Miss Charlotte applied for and received permission to... Charlotte wanted to give us something? Oh, so she's here. Oh, let Paimon see. Thằng Bách đang chơi CSGO. Exclusive interview that she did with us. Tao nghĩ vậy. Wait. Okay, And tiếng. that means this document is a Mẹ tao cày áo thằng con ấy. Mẹ không có bố mày. anthology of evidence every time. Tao tưởng thằng Bách đang nằm dưới cỏ. Just think of it as a refresher, alright? You defeated the Hydro. I didn't think this is the first time Monsieur Nerf. Mà giờ tao tắt Lea đâu rồi? Nó số tỏ trứng giờ đâu rồi? I nearly lost the words of someone as Nói vô học rồi chứ gì nữa. Hoặc là bị ganh The rồi. prosecution and the defense are both in Vô position. học rồi. The trial shall now Ngon á. begin. Oh, come on. Just fast forward to the part. Of course. It is Dạ. only Mẹ mày natural. con hy lên chết ông này nó quánh thiên tường. Lơ mau. I would like to charge you as a fraud. Cái bất ngờ là tắt who's never Lea been- vẫn sẽ bị đuổi khỏi Patu What à? was that? Compare to Lady Campuchia. Farina's a fraud? Nó có làm gì đâu bị đuổi. Không đánh bại được thằng mình. Charge accepted. Liên quan mẹ ở đâu? Với cả thằng Sakara nó tự rời mà có ai đuổi nó đâu. There is no Nó way tự that rời á? I, Focalor, Ôi otherwise tưởng nó bị known đuổi. as Farina de Nó Fontaine, kiểu a bị xét thế member giới. of the Seven and the Regina Không. of all those kindreds, peoples, and lords of Fontaine. Trước khi nó reset tôi tưởng là nó bị đuổi. Even though Lady Farina can be rather eccentric, Nó phất isn't it cái going cây to- thế giới ra một cái dòng thời gian khác. Không, nhưng mà tôi tưởng trước đó nó bị đuổi rồi. Trước khi bị làm xáo trộn. Nó là bị Doctorea lợi dụng chứ không phải là bị đuổi. Many of the members of the audience have okay. known me as the Hydro Archon Thì nó ever since thấy they đéo were ổn thì nó born. quyết định là té. Chỉ có thằng Bách bị đuổi thôi, không có ai bị đuổi If you cả. wish to drop the Tiền case, sợ. I can An argument with near impossible odds, huh? We have to not only refute Farina's claims. Well, I tried to. And if I was not... Có cái nào được? Tốt nhất là cứ bấm bừa. Đấy. Cái nào nhỉ? Bấm bừa đi. Mẹ mày lại là xin luận nữa. Lại là Chile. Nhấn nhanh quá vô tình nhấn sai rồi. Thì không chả biết bấm vào ai cả. Nhưng mà vẫn đúng một cái thần kỳ nào đó. Nhưng mà ông bấm vào ai đấy? Tôi chả biết. An extended lifespan. And second of all, even if that wasn't the case,
There could be. Who gave you that idea? Was it the knave? You A curse. I once thought it possible that the aura of an Archon might, but in light of this claim, perhaps what I sense... You sensed it too, huh, Neverland? Lady Farina. Well, it is true that it's extremely difficult to tell humans. Well, don't start celebrating too early now. Besides, everyone knows that the main difference between a human and a god is the possession of, for centuries, manifestation. One need only to turn their eyes towards the oratories. Hùng kiểu random bull go. Chứ còn gì nữa, ta xem cái nào chọn được nhỉ? Random bullshit thôi, Hùng ạ. Ông không có cái gì khác. Chứ còn gì nữa, ta đang xem cái nào chọn được, chứ trong này có cái không chọn được ý. Có phải, cho industry không? Cái này gì vừa nãy rồi. Cũng không phải nốt, ok. Có cái nào, chả lẽ là của trai tiếp bảo ok. Đúng. You tried to reference the oratories. Không gọi mình sử dụng một cái ý rồi cố tả nó ra thành nhiều ý khác nhau á. The decisions of the Lady Farina, I believe a reminder of your current circumstance. While the court is in session, the principles of justice and the law must come, but you will prove yourself unable to defend. Có thể thằng Nevada kia như mấy thằng nhân vật nam trong mấy bộ Soldier. You neither knew why child was declared guilty, nor did you, instead of having Nevada là thằng nào? Long thần ấy. Tôi không biết tên chính xác là gì. Nó là New Villete. New Villete. Tên khó có đọc vai. Tên tôi có nói luôn là Nevada. Nevada là mẹ gì, what the fuck? You can't argue that just because a divine creation is flawed. She's still throwing out all kinds of excuses. Mấy chữ này đọc còn không xong qua đọc mấy chữ của mấy anh Ấn Độ văn dữ nữa. If that poses a concern. Aren't you the Hydro Archon? Or is it that you... Indemnitium! Yes! It's all because of Indemnitium! All Archons drop. Thus did I give up all of my divine power to provide... Isn't that... Yeah, no matter how generous... Yeah, Farina chắc chắn là thua rồi. It seems like nobody's buying Farina's... Chắc chắn là lên cái máy chém thôi. Farina, you knew, right, please? If what the prosecutor said is true, she really has... Did she deceive all of us? Enough! That's enough. Tell me then, if you have no evidence of another Hydro... Wow, she came up with yet another argument! Okay, come here. Có cái nào chọn được không nhỉ? It has been established that all... Since you insist on claiming to be a god and not a human, then there's a method that you can use right here. Miss Navia, please apply to serve as a temporary attorney for... Super sorry, Monsieur Chief Justice. Now, I've brought some seawater from Poisson. As everyone knows, a massive... including those... So, Miss Farina, I'm hard to believe that you are the real Hydro Archon. But if you don't dare to touch it, then we would have basically proved the reverse. Oh, and I must remind you that after the disaster at Poisson, nobody wants to see... I do hope you'll act prudently. Navia from the Spina di Rasula. Spina has governed Poisson for many years. If Lady Farina is indeed just a human, she's... Lady Farina, this test... Well, of course he had to tell her that. But she's just staring at... What's going on? Is she... Due to the inherent risk... Hey! I'm fine! Look at me, Everett! Will you believe
Mona vĩ đại. If you are present, Từ Miss Megistus của trong tên của Mona có nghĩa là vĩ. Mona vĩ đại. please announce the results of your... As everyone doubtlessly saw, Miss Marina was displaying she was experiencing the adverse effects of exposure to primordial... What? Thank you, Sao lên Miss mày chém ơi, đợi thôi. Lady Farina. Oh, wait. What did she just say? Well, chỉ considering bị your miễn nhiệm thôi. tendency to Miễn nhiệm run không from làm your thần nữa. problems, we, however, Sẽ bị tước cái after sức mạnh thần extensive này. discussion, we exchanged it for a sample that is not concentrated enough to... We don't want anyone else. Yeah, so out of regard for Farina's life, you secured low concentrations. It's a great thing that the... Listen to me! Listen to me, everyone! Lại có... Think about it! Also, Cuối cùng. Đây, bay cái đỡ đây. everyone! Đấy, cowboy. Đó. Listen to me! I swear, I really am your... Bài mình lên mày chạy, đây là bị tước quyền. Bài mình hàm ăn gấp 3 lần. I don't think anything she says at this point. With all the things that have been said, Paimon doesn't... I believe the time for arguments and presentation of evidence has come to an end. If there are no objections, we will move on to the final judgment. I don't think anything she says at this point. Cái tàu con bay lên cái gì đấy, tên đập đá. Ông nói chơi game. Bác ơi, có đập đá thì cũng đập như vừa thôi. Thấy không, anh chơi game mà. In my capacity as Chief Justice, I shall now render judgment on Farina's misrepresentation of herself as the Archon of Fontaine. As a human who knowingly deceived her fellow citizens, Farina is guilty. Thế là thôi. Guilty. Đẹp, tóc kia thế. Thế là thất bại rồi. Cho từ từ. We shall now turn to... Cutscene. Oh shit, Pro 10. Oh my God, Pro 10. Mày mỗi lần tôi nhìn thấy tôi tưởng Pro 10 cơ. Ok, xem là gì? Exit dead. Cuối thi mà chết, không chết đâu. According to the judgment of the Oratrice Mechanique... What's wrong? What's the Oratrice's verdict? No, Hoặc là... the Oratrice... Isn't that correct? However, the exact word to be punished via... Đợi ta này. That's actually one of the available sentences? I've always thought... The one and only time the death sentence has been handed out. Marina's been sent Ủa, đọc to nhanh mãi, tôi không death đọc by được. the Oratrice? We just... This outcome is indeed quite strange. According to Fontaine, is this sentence really appropriate for the crimes that have been committed? Yeah! Even Vache wasn't sentenced to death by the Oratrice. You know, the real evil... Indeed. Not only is Farina's sentence overly Còn đấy chắc excessive, chắn là the point of our trial Linne today đã was phá also máy to rồi. prove that Farina Phải has... phá máy trước rồi. The Oratrice seems to have Có thể, deliberately... ông nhớ lần trước Linne vào cái căn phòng kia không? Đây từ cutscene à? Có thể là tại, có thể là nó dối. Không. Excuse me, Không. if I may interrupt. Is the trial still going? Remini! You finally made it. Mm-hmm. Animation. Ông định chơi tới bao giờ đấy? Chắc cố. Khô máu mà, khô máu mà. Thôi đây cố ít nhất xong trước 6 giờ. I looked everywhere. Nếu không thì cố định 6 rưỡi là Has muộn the nhất. trial already concluded? Vì là kiểu Thank you hôm nay for your là hard work, Mr. tôi tối nay Fermi. kiểu ăn cơm một mình. Please allow me to review the record left on the slate. Ông FA à? Ông FA à? Thế còn gì nữa? Ông làm như tôi có người yêu ấy. Kiếm người yêu đâu khó. Phải chưa? Thì có sợ. Wow. Ông nói thế thì chẳng khác gì như là cả thứ đây là đã có người yêu luôn rồi. Nghe bác nói thế là chứng tỏ bác đã có rất là nhiều đây này. Anh bác này bắt cáo rất là nhiều tay. Tôi có cái Chết lộ rồi. Anh bác này có rất là nhiều tay để bắt cá. Xa vậy. I believe I've now made sense of the Hydro Archon's Anh này trial. chắc bắt được rất nhiều con cá đây nè. Isn't the Hydro Archon just guilty of deceiving her people? Chết lộ như này là chết rồi.
Xiên đây, có đâu. In truth, everything that you've encountered in Fontaine up until Chết this thật, chết time thật. can be traced back to the contents of However. I'm uncertain với bác of bảo what kiểu gì nhỉ? sense Nếu they mà currently make to you. quỷ thần, nhưng mà thần chết kiểu gì ạ? Dạ đéo đâu. Không, Chuyển tôi hỏi chuyển qua, chuẩn bị chuyển từ phay màu trắng qua phay màu đen bây giờ nè. Oh, what the fuck, cái gì vậy? Ok. Sao không biết? Sao không biết? Mẹ ông spoil rồi. Thực ra cũng không hẳn là coi The Boy, tại vì thì con Vogina nó có hai phay mà, hai mod mà. Mod màu trắng là heal, mod màu đen là tấn công đấy. Tiếng mày to quá rồi đấy. Bắn luôn. Em bù luôn quá. Bách đang bắn tung luôn. Hùng ơi Hùng, Bách nó đang bắn tung luôn. Tôi bắn tung luôn. Lại từ từ lại bullshit cô đấy. Cái gì? Chọn cốc trà. Không được. Man. Chắc là cái trà là 130 cái kia. Không, đầu tiên. Random bullshit, go. This might be the reason that Tôi chưa tí cho miếng trà thôi, chưa biết là cái đầu tiên rồi. Ồ thế à? Ông biết tôi là ai? Mày là Bách. Perhaps what if the true sin of the Hydro and the original sin cast down on the people of Ui. It's not as simple as when Navia fell into the sea. The stone slates show the people gathered. Không có cốc trà rồi. The prophecy from the stone slates found its way into society. The fortress of Meropide was nearly flooded if we hadn't dealt with it in time. Ê, chúng mày ngồi đây, tao xin phép tao sủi trước à. 5 giờ tới nơi rồi. Ok. Đây là câu chuyện này có cutscene được. Navia fell into the water inside those ruins, and she nearly dissolved. She was. The eruption of the primordial sea at the fortress of Meropide was the sure. Ê, trước khi tao sủi thì tao đã để lại một món quà cho Bách này. If we combine what we know together, loads of clues should come to light. Đâu? Thôi cứ để thằng Bách tự nhận ra. Thôi cứ để thằng Bách nó tự explore đi. Đấy. Mẹ. Thôi. Mãi yêu Bách nhá. Mãi yêu. What the fuck? Oh, Paimon gets it now. But then it feels like. Let's hear them. Incredible. We're. Bây giờ sắp đổi thành con mèo rồi, thành đối cộng của Bennett rồi. Rồi lại Bennett rồi. With the evidence for that to be found in how only Fontainians could dissolve in primordial sea water. And and according to Navia, when she was about to get dissolved. Indeed. Thế coi như là cái bên mà là có phải là của Fatui không? Cái mà hóa thành nước ấy. Ngoài có phải bỏ Fatui làm không? Also explain why the Oratries judged the Hydro Archon to be guilty. It's to account Gì? Khiếp quá đã cố nghe cái câu chuyện. Thì tôi bảo là cái vụ mà bị hóa thành nước ấy có phải do bọn Fatui làm hay là bọn khác? Cái đó là cái nước biển từ Fontaine mà mày có đọc story không đấy? Chơi game không đọc à? Không, đã đến đâu. Oh yeah, he came back with a bit. I guess. Tôi chưa đi cái đoạn đấy nên mới bảo vậy, hỏi vậy. Đoạn đấy đéo vậy, từ đầu tới giờ là cái nước đó đâu phải của bọn Fatui đâu. Thì biết là Fatui mà có, nhưng mà tôi tưởng là kiểu về sau mới về sau mới nhận ra nó của Fatui, kiểu có thể kiểu plot twist kiểu đấy. Vì tôi biết là ban đầu của Fatui rồi. Cái nước đó là nó từ nó là ở Fontaine mà. Cái nước đó là cái vấn đề của Fontaine mà.
I shall make another Có thể attempt pha to tôi vào nó ép nó kiểu bọn pha tôi chỉ là cố gắng trong cái fontaine này chỉ là cố gắng để lấy được cái Gosit thôi. I believe I should share this truth not only with cố you, gắng để cứu but with all the people nói who chung have là prophecies Alessino đang regarding cố the gắng để origin of cứu cái Fontanians and the sin of the Hydro cứu cái Archon. chạy They're both correct. In the chạy trẻ của following nó thôi. The previous Hydro Archon sensed the yearning of Trời her ơi, Oceanic sâu mé đi tinh familiars linh. for life on land. Rồi, sủi đây. The Oceanids were enamored with the beauty Như tiêu and đề của phòng chat. romanticism of human beings. Wishing to have those Mày yêu bác experiences for themselves, expressed to the Hydro Archon their desire to become of a similar kind. Quá được. Mẹ lúc tôi quay đi quay lại đã đổi rồi. However, even though water Như as tiêu an đề của element phòng is chat. intricately linked with the power of life, not one Ba to phòng give in, VIP. she eventually found a way to Đúng create rồi đấy nha, để tôi xem permanent lúc của humanoid chị. bodies for her familiars. She poured primordial seawater into the Oceanids' blood vessels, creating human. But if Fontanians were to ever come into direct contact with water from the primordial sea, the power within their bodies would escape these artificial restraints and return to the sea. As a result, of course, the Hydro Archon never received permission from the heavenly principles to create a new human race. And thus, the Hydro Archon and all of her creations came to shoulder the original sin of appropriating the power of the primordial sea. That is the true history of how the people... So That's way too much information for me. I think, wait, but if that's the truth, Bác why Solak can't không the nhỉ? Hydro Archon be Tại vì sentenced to con phải death? tải Genshin về. After all, her only sin was creating us. This really might be too much information for your regular Fontaine. Alas, your hypothesis regarding the third and fourth stone slates was inaccurate. The slates' respective positions are, in fact, a key point of the visual on the third slate is how all the individuals depicted in the... They have not been dissolved, which implies that the water depicted in this slate is not water. The nation of Fontaine is the nation of Hydro, as well as the nation of trials and justice. Instead, you may also recall Navia's experience. When she fell into the sea, her consciousness, therefore, that the people of Fontaine shall try the Hydro Archon at the court of justice. Yes, it refers... I think I'm following now. In truth, everything we've done has happened exactly as the prophecy foretold. So now it's... What should we do? Huh. No matter what. If that's the case, does that mean the scene... Traveler, I would like to point out another small fallacy about the fourth slate. You probably thought that the eruption of primordial seawater beneath the fortress of Meropide served as the sure... However, I believe that rather than being a sure sign, as for the root cause of the catastrophe, I believe you've already Wait, could it be Cassin? À không, rồi bá nó. À không, vẫn phải phá án tiếp. This Phá eruption lắm is thế. just a small warning of the things to come. Ok, chờ mới cái này rồi à. Con cá voi. It was both. Lại cá voi, lại con cá voi của Chile. Talking about a true cult. The truth. Anh đi buồn cười nhất gì không? Cá voi đến Chile chỉ vì con cá voi luôn. Hay là đây lý do mà trai bị kết án? Không, trai kết án bởi vì điện, bởi vì à không, Cassin. Oh shit, ta sắp bị sập rồi, nước sắp bị tràn ra. Tôi cá 10.000 luôn. Và sách bách lại bắn tùm lum. À không. Không, đó là con cá voi. Cái cay cả. That is a fucking whale. Cho nên mình phải solo nó này. Này vô, thằng con chuyện không. Oh shit, đánh nhau. Và chả làm được gì, đúng. Đúng rồi. À chưa chắc. Tạo tiên. Không, nó một cái biết kìa. Biết ngay mà. Mình sẽ phải mình thành người giải quyết. Chưa chắc. À không, từ đây nhớ là đợi cutscene thằng trai đến thì sao? Không, trai chả giờ đến đâu. Mình ra hỗ trợ. Đúng. À không, ta tắt ra thật. Không đoán thật đấy. Nó lắc đeo với và đây khoảng thời gian thằng trai ở đâu và đã đang đánh solo với con này. Đánh mãi rồi chưa xong. Ở đấy. Nhưng mà chẳng nói thật chẳng bất ngờ vì thằng trai thích nữa đánh nhau. Giải tay cho tắt nhảy vào sông tiếp. À không, thì đấy không? À không. À bị thương rồi.
Nhưng mà không phải Tatlaia, bởi vì Tatlaia cái hệ bởi vì thần đầu cái gì nhỉ? Vision bị sao nhỉ? À không, có thể chiến đấu tiếp. Và đây là cánh cổng vào cái chỗ đánh cái con boss cá voi. Ok. Không đánh rồi à? Không, nhìn có vẻ giống thôi. Đánh cái lù đây này. Nó đang lơ lửng cơ. Wait, was that the huge whale you saw in... So we've met it at last. I understand that whale does not belong to Tevat. It is it has been greedily consuming the energy from the planet's primordial sea, using it, and once it has finished consuming... You said that when the Hydro Archon first created Fontanians out of Oceania... Precisely. That whale finds the blood of Fontanians, not... Therefore, when it left the primordial sea, it decided to make its next stop a packed opera house full of... We just barely managed to push it back, right? That is correct. Indeed, it is more accurate to say that we should thank that Harbinger for buying... From the way he looked, he must have been fighting... That battle maniac. We've always known that he had a special connection with that... Anyway, now that... It is too late. It had already absorbed too much of the primordial seas, even if the entirety of Tevat were to be destroyed. Tôi đang băn khoăn là cái câu chuyện Fontaine này nó có chapter 6 không hay chỉ dừng ở chapter 5 này thôi. Nhưng mà nếu mà nhân vật phản diện chính của kia vẫn chưa build xong thì còn dài. Indeed, that's not how I'll fight it to the end. Tôi cũng phải nhớ điều đấy. prophecy will be fulfilled no matter what, huh? Có vẻ sắp có chapter 6 đấy. Có mà, chắc chắn là sẽ có rồi. Bởi vì nhân vật phản diện kia đã xuất hiện đâu. Ông phải nhớ rằng phần trước là có Scamoche nhá. Hay phần trước nữa là có từ từ. Mình chưa có cái đoạn cutscene với cái thằng cái đứa mà rất trai. Không có villain intro. Ai nhỉ? Scott gì à? Đấy. Just as prophecies ultimately. Mình bắt đầu suy nghĩ. Đương nhiên rồi, Litny chứ còn ai nữa. Lại thêm một cutscene nữa. Không thì là về đấy cái này. Tôi biết. Còn chưa đến cái đoạn mà cái phá hủy, cái sẽ bị phá hủy rồi. It is preparing to carry out the death sentence. Đúng rồi. Nhá, Furina sẽ bị giết rồi. Em chân nhận. Gấp, accepted. Cho chết. Nhưng mà chỉ chấp nhận cái chết của màu trắng thôi. No, I still need answers. No, I still need answers. You will not die. Chết xong rồi lôi ra stage, bỏ stage ra hỗ trợ. Đi thế này. What the? Ai đấy? À, Furina nhưng mà hả? Không biết Furina có hai bản tính mà. Nhưng mà là why the fuck thì Furina thì thế kia? Thứ ba à? Không biết Furina màu trắng bị kết án kia mà. Đó, Furina đấy. Có thật. Thì tôi là why the fuck lại như thế này? Ý là thế. Không vấn đề à? Sorry. That shocked expression on your face. You are not Furina. The sweet sound of bewilderment. Marvelous. A sure sign of my attempt. Oh, that wasn't my Hay là nó chính là cái máy đấy. Goodness no. But I had to fool everyone else too. The heavenly principle. Deceiving the heaven. It's all because of that pernicious prophecy. Dreadful, wasn't it? Everyone doomed to dissolve. One was not amused. In fact, one was positively bemused. When that problem was thrust upon, she knew full well that the prophecy, and as one of the seven, she also knew full well that one defies the heavens. So yes, as you have no doubt surmised, it was a rather impossible. I spent a terribly long time mulling it over, alone on the ocean floor. And I was almost growing barnacles by the time I had to outwit the heavenly principles.
allow the prophet. I'm a genius, I know. I can only assume that's why Egeria chose me as her. Although, looking back now, Thế là gì? it was hardly the inheritance one dreams of. À, Between the task of saving the nation, the bắt đi quotidian. thực thần, thế thôi. But one can only play the hand one is dealt. I did not choose À, this, Descendant cái vị any thần more nhỉ? than I Còn chose cơ to thể con người be cũng one giữ. of her Oceanid familiar. So you were also once one of the Oceanids, transformed into a human? Yes, I was. I always dreamed of becoming human. And I still do, even now. After becoming a god, I separated my divinity from my body and spirit, leaving behind only a self that was as naive and bewildered as my past self on her first day as a human being. Ý là gì? Furina là về các bản là một cái phiên bản quá khứ của Fosolo, kiểu như nó còn kiểu hồn nhiên, kiểu dạng thế. The me you see before you now is that divinity. And the human counterpart Và đồng I thời left đúng hơn là behind. Furina này là kiểu như là phản liên quan đến mặt kiểu như tính cách con người hơn. She could feel joy, Gì cơ? sorrow, Cái and gì cái bản gì cơ? everything in Furina đây between. là về các bản She là could phiên be as bản giống vain người and hơn conceited, của or Fosolo. as meek Fosolo and đây là noble kiểu như là có as tính she cách giống con người wished. bình thường nhưng mà tách ra, thế là có Furina. Nó Her chỉ hiểu nhanh thế. strengths were of a À, kind vậy cái đây là only phiên a bản thứ hai của human Furina đây could à? possess, Kiểu đây là as phiên bản were gốc her của Furina. shortcomings. Không, ý nói đây là sẽ là But kiểu in my healer đây eyes, à? Hay là đây trong đâu? Farina's humanity was what made her Không. perfect. She was perfectly human in every way. Anyway, all part of the plan, of course. The plan to Do you still remember the final scene of the prophecy? In order that the prophecy might appear fulfilled, I invited Farina to be an actress under the curse I placed on her. So long as I, Fosalor's divinity, continued to exist, she could not die. But nor was Đấy, cái nghe instead, bất tử mà không thể chết she được. was forced to take the stage in the opera house. To embrace, I suppose now you probably understand. But Farina is only human. Even though she has had a long life, her mind is no stronger than... I cannot begin to fathom what she has had to endure. It has indeed. And although she is, in a sense, me in human form, it's been fought, and all along, she's been playing her part in the most unimaginably long, unbearably lonely. Và lại cutscene. Đúng không? Từ từ, nó tải. Không, tôi nghĩ là không, cutscene in-game cutscene. Độc tránh thế. Ở đây là trong thế giới của Frina. Vậy cái tường lên đâu rồi? Đây. Oh, who permitted you to come onto the stage? All right. It is not my intent to reprimand you. There is no need to state your name. Just be off with you. Oh, do not jet. I am Fosalor. The eyes of countless Fontanians are Ủa, what? upon Sao me. lại cái tách kiểu đấy? Must at all Tách kiểu này. times. Hay là Limit Break thì mình trở thành một con người tự do. Rõ. Cái đã không còn là thần nữa, trở thành người tự do, bằng kia sẽ thần thay thế. À, tắt vào cái này, ok. À, nghĩa là mình không trở thành người đứng tâm trung tâm của nhau à? Experiencing a technical Phải đánh nhau difficulty, but worry not. Nghĩa là tôi hiểu rồi, nghĩa là Furina trước khi cũng bị đứng dưới cái ánh đèn làm thần nhiều quá, bây giờ muốn không muốn làm thần nữa thì phải tắt ánh đèn đi, tôi hiểu rồi. Chả nhẽ là mỗi một con là mình phải đánh cái này, mỗi một cái mình phải đánh một con này à? Và lệnh Great và một lý do nó có vẻ như là cái độ hạo hơn, nó lại bị giảm. Không có vẻ bị giảm. Let it rain. Shine down. Hey, what gift? Dạ, đúng thật. The
mỗi một cái là mình phải đánh một con. watching me, you know. Sao nó vậy rồi? Tắt một cái này mà chúng ta đánh nhau thì chắc chắn phải đánh Where are chết. the guards? Guards! Lại đấy, great. Ôi ông ơi, đúng chơi kiểu chơi bắp lắc kiểu nữa, bắp cái lắc vậy nữa. Why not? Kịp cả cha mà. Ok xong rồi. Một cái vé của vào Fontaine, vé vào ghế, lại cái ghế đấy, lại ghế mình ngồi đấy lần trước, lần đầu tiên mình đến đây. Casino, đó lại là cái video. Không lại cái mấy cái đoạn phim trắng đen như ngày xưa. Tôi biết gì. Mình sẽ không là ok. Mình chỉ di chuyển thôi, mình cứ tầm mình sẽ chờ. Chạy đi má, sẽ đi bộ gì mà chậm chạy. Đây là buổi diễn mà, đâu phải là phải chạy, mình đâu phải làm gì rush đâu, đây là buổi diễn. Ông bây giờ trở thành trung tâm của mọi người, hoặc trung tâm thằng bên. Who's calling me? Be not nervous. Be not afraid. I am before you. Wait a moment. You're mirror me? Vuna cái cao hơn nhiều nhỉ? Có vẻ thế. Mirror you, huh? You know what? Mirror me. The prophecy. What prophecy? The prophecy was true. Ông biết cái meme này không? The prophecy was true. Oh. What's going on? I can't. Yes, it will. But doesn't that mean everyone... Oh, don't worry. I will tell you how to save everyone. But... Anh cứ bảo của ta liên tục nhỉ? So there's still hope. Hello, tôi đã trở về. Về rồi, mất hết đoạn 2 rồi. Mất hết đoạn 2 rồi. Tôi biết rồi. Rồi đoạn tôi na bị cái đạn tử hình rồi. Ta tách cái đạn tử hình mà. Đó là canon rồi. Nhiều bị cái án tử hình dữ vậy? Được thấy không? Nó cái gương mà. Gì? Cái gương mà. Cái gương mà đứng trước mặt kìa. Đừng nói chuyện tiếp gương nữa. Đây là hồi tưởng thôi. Oh no. Chết rồi. Ủa Funa chết rồi á? Em sầm tức ghê đó. Sam đi. Ông nhìn lại rồi ông chết đi. Chưa chấn cắt chết. Ông đã chơi được không biết được, Hùng đang chơi này. Cái gì đấy? Thì mà hai vậy từ nãy giờ Bình đi đâu hả? Bình về, Bình nghỉ rồi. Đi sớm đấy. Mẹ chơi từ mấy giờ, từ 3 giờ 5 ra 2 tiếng đồng hồ rồi, còn đâu mẹ ngồi trò chuyện nãy giờ. Hai Bình đi chơi gì muốn? Có, nó ngồi chơi Genshin nãy giờ. Nó chơi á. Nó ngồi không chơi. Bố mày cần bố phải này hôm sau mới chơi được. Game update lâu mãi. 12 tiếng. 12 tiếng. Đây cày thì hết giờ. Chuẩn bị set 2. Ông đang bắn ạc rồi à? Xong khi bên này xong Hùng xong mình có đi ngủ rồi xong cơm. Thế là một ngày cơm xong lại. Rồi giờ tiếp. Chứ mà tôi phải đăng video trên TikTok à? I would have thought that a being that surpasses... Hey, did you hear that? She even told us to send her suggestions. Shouldn't gods be all-powerful? She's being so modest. Me, succession didn't actually happen. Wait, what's going on? Right. Naomi said that I just Now, I was wondering if some weak... Well, it
Seems that you would all see right through them. You may consider my Thôi do ai không đi uống đi xa đâu. So that was just a performance. How could I have forgotten that we... Shit. Such a fascinating deity. How wonderful. Our future may yet be bright after all. It seems I've turned them around. My dear people, whether you acknowledge me or not, whether you trust me or nay, I say to you, we have heard it said that this nation's sins can... No, this won't work. They'll suspect me again. I must play the role that they want. Ê, cái máy chủ của mình lên được cấp 1 kìa. Ông này có Nitro Free 2 tuần á. Ok, thế ông cho vào server này đi. Trời đây. Ông nâng cấp nó lên đi. Thêm ông. Bằng cách nào? Tôi không hiểu. Mong vào cái chỗ phần Nitro á, xong mới nâng cấp nó lên. Mua chọn mua, nó không tính phí mua. Ok. Các bạn thấy cái đoạn vừa nãy đây. What the fuck? Tôi chỉ có lẽ cái tiếng cười này. Có Nitro đấy, có Nitro là gì vậy? Giờ mình phải cắt nó bằng cái code mình có mất thời gian. No. Ass. If I may be so inclined. A magnificent. That's true. It's time to do. Stop, tôi đang ngồi xem này, xem Brina chết. The trial I await. It will come one. Không, tôi giảm bớt tiếng của ông thôi, tiếng của ông to quá. Mày quá tôi đang... Ông đừng chỉnh tiếng, ông chỉnh cái tiếng của cái soundboard á. Thôi không thích. Đi chán lắm. Cái thì chán. Tôi. Nó chỉ là... chán mà. Tại vì mình xem tất cả mọi người xung quanh nữa. Deuteria, is it? How is... You remembered me, and he's doing much better now. In fact, Good. Very good. If this should happen in the future, please do not hesitate. I don't know. Thế giờ nào ông rảnh? Ông định ra ông nói giờ tôi trước, không thì đến ngày mai chơi. Không, ngày mai tôi không rảnh đâu. Mấy giờ chợ ông mới định trước chứ. 7 giờ. Lady Farina, here are the latest hydrological reports. As for the 7 giờ? It's as I thought then. As your Mày kêu chị god, lấy tiền. I did already expect this, but I wanted to all manner of signs indicate. Well, as I understand it, Really? I'm... Is that so? Tôi hoàn thành một trận chung nhá. Tôi Mia đấy thắng đấy. Top 3. Cả 3 anh bố. The day is finally over. But it's good to see that everything's getting on track. Maybe this is fine. Là Opera hát lại cái bên này. Chắc thế. Lady Farina, here are the new trial reports for the latest cases. They'll be... Lady Farina, wait. Indeed, my dear Lord. Lady Farina, we're detecting significant hydrological... Understood. Keep monitoring. I don't think I feel utterly Slow. Gì cơ? Ăn gì? Ăn gì? Tôi không biết. Tùy ông ơi.
Lady Farina, I've heard that the first. Are you crying? Premier. Premier. Bán nạc tôi. This Tôi còn must chưa be lấy được hộp the đâu. overflow of hydro from my person. Well, can't quite help being. Một ván. Rồi sau đó tôi làm bài. Được khá nhiều điểm ở đấy. Trận đấy thắng mà. Được gần 2.000. Hundreds of years must have passed. I never imagined have I want to tell someone. Anyone, I have conducted so many investigations. All I can do is keep on. Ơ cái này sao tôi chết? Tẩy làm gì? Có, tôi vừa tìm được game rất là hay nhưng mà mẹ tôi bận quá để tôi You don't have to shoulder this burden alone. Mẹ tôi định hẹn là tuần trước đấy, tôi gọi ông chả chịu hết. Tuần trước tôi bận đi tập múa. Ủa, ai chưa đi tập múa? Đi tập múa trong với lớp. Cái này không được, này bận. Sao lớp 12 phải tập múa? Ông tôi đi tập múa đi với văn nghệ, tôi tham gia. Bài rồi, văn nghệ gì ấy, múa gì ấy? Ballet à? Múa mấy cái bài ngày xưa. That you came to and if to that. Mà tại sao lại quyết định chọn đi tập văn nghệ lớp 12 rồi, tập 12 là phải đi điệt mẹ trường thì mới dặn nó gọi là tệ đấy, cái này là đi tham gia không có điểm nữa. You've worked so. Is it such an outrageous thing to do if you let this opportunity think about it? Bạn khác ở bên chúng mình. Thôi chứ. Cậu nghe là đi gặp gì? Để coi quay ra tí thần. Hả? Quay ra tí thần. Cái gì cơ? Hôm mẹ quay rồi là hôm nay coi như là xả hết tất cả nguyên thạch của họ mà. Tôi hôm nay rô được tổng cộng 5 vàng. Hả? Mẹ hồ được 5 vàng hôm nay. Ủa hùng 5 vàng luôn á, phải luôn. Lần đầu tiên mình thì vừa rô lệch vừa rô trúng rồi dậy rô lệch. Bây giờ cướp rô nhiều á, không đi giành rô không ăn khác à? Sáng hôm nay mà tôi chỉ rô mỗi thủy thần thôi. Tôi chưa rô được vì tôi tới ngày mai, bởi vì hôm nay đéo hôm mai update. Phải 64 that I understand how your deception works. How would you build on this foundation? Good. Of course, the Udex of Mà tôi cài hết các con tim mà không đủ à. Cài Sumeru. I've always suspected that it had its own consciousness. And Lenny did mention that he heard a human voice, which now seems that person. Cài bồi cái gì tôi chả cài. Khi tôi quay lại thì tôi cài. Yes. Alas, your understand. In truth, it is not an actor. Cày mất thời gian đâu, mua vé 4 mà cày. Oh, you have it. Mua vé 4 mà cày. And to be more precise, not only cày gần hết Sumeru rồi đó. I mean, did you my work over these last 500 years has been to constantly accumulate indemnitium within, but really, some have already discovered that only a small fraction of the energy, the vast majority has been, had to be accumulated. Was all part of your plan. Indeed. This power accrued Rồi đến lúc mình bắt đầu chơi set 2 lại, ông chỉnh lại đường bay nhé, vì tôi chỉnh hết được bài của ông. Tôi chỉnh hết toàn bộ bài của ông luôn. Cả nút WASD nữa, tôi chuyển thành cái bay của tôi cho sẽ chơi rồi. Tôi di chuyển tôi không dùng WASD, tôi dùng nút khác. Dùng nút mũi tên hả? Không, điện, cái thằng đi mới dùng mũi tên đâu. Có, bom man. Bom man dùng mũi tên á? Hồi xưa ông dùng mũi tên mà. Oh my god, giờ đi thuyền ra kia nữa. Mấy the authority of the ancient dragons. All you've done throughout the years is just so you can sacrifice your We've never quite seen it that way.
có vẻ như là tôi stream nốt cái chapter này thì tôi nghỉ đấy. Khá là mệt cầm tiếng đói rồi. No. Buồn bởi vì ông đang đi học. Nếu mà tôi hôm nay là không có lớp thì tôi có lẽ stream tầm hơn từ 1 giờ hoặc 12 rưỡi. Còn khi là giờ này tôi có thể xong. I, for my part, am the god of speaking of justice. Nói I've từ học buổi always chiều believed that just so, if the theft of the primordial sea's might was then, leaving matters of procedural right. Ôi, trận này win rồi, ngon quá, 9-12. Exist defying the prophecy and ensuring that Fontaine's people at Có this top 1 bạn. point. Easy, 25 kill. 25 kill, 14 chết. Chết nhiều nhất nhưng mà đâu chết thứ 2 nhiều nhất nhưng mà vẫn kill nhiều nhất. Ok, 2000 kill sân. Các bạn rồi, máy mà khỏe là tôi cân mà máy khỏe mà tôi chơi tốt. In the beginning, I was uninterested in human existence. What the fuck? But these 5 Okay. centuries of living alongside you are a devious one, Fusalo. Things being as they are. Surely you know that I could never declare them to be guilty. Mày sao máy xịn hơn máy tôi à? Máy tôi mẹ chắc là xịn hơn mấy ông, mẹ coi nó coi bãi luôn á bách. Cassin, no shit, Cassin hùng con ơi, Cassin. Thôi không sao đâu. Thôi không sao đâu. Tí tôi để dành cho cái game của tôi. Xem nó chứ. Không, mình muốn bị spoil, không muốn spoil. Mãi rồi kiếm gì đây nhỉ? I find myself a little afraid. Perhaps this is one thing both gods and humans have in common. Mình chơi được. Farewell, Nervalet. I hope you've enjoyed the part you Thôi played mình these mà không 500 rô được years. Furina thì mình rô Anduli thôi. Easy. Rô Anduli. Easy có 1. Và Thế ngày mất cái mũ. Thử thần mất, còn thử thần nữa. Tan biến, thế là chết. Easy. Đây nó là một post expression thằng này hát. Cái gì vậy? What happened? Chết rồi, endgame. Chết thật đấy, không đùa đâu. Ủa, Furina chết thiệt luôn hả? từ từ. Furina đang chết được, cái của Furina thôi. Đấy, vừa nãy là Fosolo. Đây mới là Furina. Thì Fosolo là bản trước của Furina. Giống như này là. Hôm nay chết là chuyển nhượng, còn đây là chết thật đấy. The fuck? Thì thằng thì cái công trước thì nó chết thật. Thì nó cũng như chuyển nhiệm của con này đã thôi. Long thần tức rồi, long thần khóc rồi. Iudex Nuvelet, hereby declare, people of Fontaine, your sins are forgiven. Yeah, nghĩ tiếp tục lại bỏ xin rồi, lại bỏ tội lỗi à? Như thế. Vì ông này là Iudex về các bạn là thẩm phán hả? Tôi ghét bắt spot. Ok. What the fuck, giờ cái chỗ ní ta la lên cho đây. What just happened? Was that bright light some sort of... But since we're all still... Ôi rồi 9606 ít không chết. We must... I have gained the strength sufficient to deal with it. Tôi sắp level up We rồi, should cũng chẳng seize nữa the level up rồi. opportunity to pursue our quarry. Now that the origins can no longer function, Không, tôi đang cũng chơi với ông mà, tôi đang cũng meet chơi với out ông the mà. root of the calamities that come Chỉ with là me, tôi hoàn thành traveler. trước buổi thứ tư mai tôi bắn hòm nó xong xếp thôi. Ok, bây giờ đi đánh cái con cá voi này. Có vẻ Yo, chưa kết thúc.
Tartaglia đánh mãi chưa xong à? What the fuck? Vẫn chưa kết thúc. Cái câu chuyện vẫn chưa kết thúc. Bảo holy fucking shit. Xem hùng nữa. Cả voi to thế. Đó là cả voi mà ông to lắm. Ông chưa thấy cái chiêu mà một hit chết luôn ấy. To luôn. Rồi, may là tôi có cái đem GG trong này rồi. Và đánh đi xong là gặp được từ New Villain của mình hành hình với con này. Rồi xong phục mẹ vào được cái đạn quả. Anh có thể kiểu gì? Hết gần nửa cây hơi chi hết rồi lên nửa cây. Không thủ rồi, tôi cũng đã rồi, không thủ. Ai bóng chân lấy bật này. Mình kệ ớt. Bây giờ không thể đánh được cái đam gì. Úi giời, sát thương này còn lâu. Không, từ nhìn cái thanh một đỏ ngay dưới máu của nó ấy. Nó đang giống như Raiden ấy. Nó bắt thì nó phát rồi. Cái sát thương ông không thể nước. Như nó phải cầm như vật nước đấy. Ê, được khiêu khích nó à? Hình như bạn khiêu khích nó ấy. Không đâu, không phải đánh nó liên tục đấy. Không, thế có đánh thanh một đỏ kia à? Cái thanh đó là giống như Raiden ấy. Đánh như Raiden ấy. Nó sẽ phải khiêu khích nó thì mới được chứ. Đánh đi. Cứ đánh đi. Rồi, khiêu khích mà. Ô, cái gì đấy? Đánh đi nó, đánh đi nó. Đánh nhanh Hùng ơi. Đánh đi. Không làm gì Hùng ơi. Rồi. Các bạn, không, nó tăng nhanh ý, nó chỉ khiêu khích nó hơi thôi. Và New Villain đâu? Nói đây nhưng mà có thể hỗ trợ gì đâu. Đây, chiêu tóc sát này, chiêu tóc sát này. What the fuck is vậy? What the fuck vậy? Ủa không phải chiêu tóc sát à? Ủa trông đẹp với nhỉ? Holy. À đấy kìa, Tartaglia này, chứ đừng đánh Tartaglia. Không phải Tartaglia đấy, chắc chắn không phải. Đâu? Đi lại chia lẻ muốn. Con boss này mình đánh như thế nào chả nhẽ được đánh solo cái này à? Còn này nó hệ sát thì tại nó con chia ra cấu thôi. Cái này đem team chúng tao ra. Oh great, hay lắm. Holy. Dũng may khó rồi. Nó vừa nãy em bảo là sử dụng cái sức mạnh của bọn Fontaine mới có. Cái này dựa vào niềm tin của Fontaine đó. Sức mạnh của Fontaine cái kiểu như là cái vàng với cả cái màu tối đấy. Để có thể diễn nó nhanh hơn. Hay lắm. Wow, ông dùng hay điện đánh hay điện. Chỉ là công nhận cái nhạc hay phết chứ. Tôi chả nghe được cái gì cả. Tôi dùng được nghe cái môn gì luôn đấy. Thì nó phải xem phim hùng bây giờ. À đúng ok rồi. Cái gì thế Dark Soul Fight à? Nghe nhạc Dark Soul. Cái game bây giờ thành game Dark Soul rồi. Genshin giờ thành game Dark Soul rồi. Tự nhiên rồi phải có cutscene chứ. Game boss fight mà không cutscene thì buồn lắm. Thôi cái đoạn đi. Ủa đã đánh cháy rồi á, tập phất. Chưa, từ từ. Chưa mới là face mode thôi. À, face mode à, face mode à. Chưa từ từ. Nó còn chưa phá chó đâu. Vum, hóa chó. Đấy, hóa chó. À đây, Tartaglia. Không, từ từ. Đấy. Tartaglia. Hả? Không. Tại ra kia. Oh shit, nhân vật này bị fan sim khá nhiều này. Mới ra. Ui, cái team mình giết luôn. Giết luôn. Ê đừng có đánh gì. À không. Sao nhìn từ giống từ Honkai 3 ra ấy nhở? Con từ Honkai 3 ra. Honkai 3 quyết định crossover với cái này à? Cái thằng dạy người dạy trai ở đây này. Sao Paimon nó biết? À sư phụ của Tartaglia, ok. Ở đây sư phụ của Tartaglia.
Ủa sao Paimon biết tên của con đi đó? Vì trai kể. Managed to defeat the all-devout, so you may speak to me as equals. Má đã nói giết tăng le như đúng rồi. That kind of power is wasted on it. It's not cooperative. It eats too much, and I have more important things to do with my time than pet sitting. Có mấy cái điểm trả lời. All in all, it fails as a đầy trả lời bựa luôn, nó thật đầy. The point. Trả lời bằng con sứ. Pet almost destroyed an entire nation. So what sort of person is your master? Well, child's master's master. Right. So you've done. His name is Sertolodi. I am unfamiliar. Some masters is sufficiently famous. The foul. Still Nghe kể trả dối á. Không từ từ. How about the visionary? Mấy này nó rộng quá đi. Cái này 64 GB của tôi mà, mày ăn mua 64 GB của tôi mà 1/3 dung lượng phép 4 tôi đấy. So you do know that name. Ông biết nó nhiều như nào? To be honest, I also heard all those names and titles from my master. Tôi ăn có mình làm gì? But I suppose you understand now, yes? Không của tôi 64 bởi vì tôi không thể nào loại bỏ mấy cái tiếng khác nhau được. Tôi chỉ có thể tôi phải chơi tất cả các từ tiếng luôn, tiếng Anh, tiếng Nhật, tiếng Trung có hết. Cả Actually, never mind that. I believe it expedient to admit that the all-devouring narwhal used up nearly all its strength. Such roiling hydro energies will prove as such. The fontaine back on the surface has most likely been thrown into chaos. In other words, the prophecy that you've been fretting over should now be in full Ôi dồi, Trung Quốc chửi qua trong đi ba cả lúc, cả cái server này Trung Quốc luôn. Và cutscene. Đúng cutscene. The people will all be dissolved into the waters, and only tất cả mọi người, mọi fan đều khóc weeping on her throne. À không phải, không đây đang kể lại lời tiên tri. Ok. Ôi cái này Factory New à, đẹp hết. Ok. Con là tôi nó cái súng Factory New này. Cái gì đó? PP Bison. À, không phải PP Bison, P250 Factory Crack. Wow. Bao nhiêu tiền? Chắc đắt lắm. Chả đắt đâu. Cái này ném mồ, cái này chẳng này. À đây chính là chìm ngầm dưới biển thế này. Không từ từ. Đúng rồi, ngập dưới biển đấy. Tất cả mọi người ngập chìm dưới biển mà. Và cả thành phố ngập chìm dưới biển theo lô mà. Ồ, lái thuyền nhanh đấy. Ôi đã thật chẳng có đi bất ngờ với chuyện của Fontaine. Chẳng có đi bất ngờ đấy, đáng thật. Đấy chưa? Fontaine ngập chìm dưới biển. Lời nguyền sự thật này. Và... Đấy. Gì vậy? Đây cái tạp. Đấy là cái tạp. Và lại thêm một Fontaine mới lại trỗi dậy. Nếu bấy cậu chỉ có ngay chứ. Là cái tàu mà... ai cái thằng này chuẩn bị. Con nó chả chơi, chả biết gì cả, vấn đề là thế. Nên là bọn tôi không thể thích được. Chị, người đâu nói gì luôn? Bọn tôi đang nói về cái này. Không, tôi đang nói chuyện này. Giật mình. Cái này tôi biết có hiện rồi. Thế bây giờ tao muốn Fontaine chìm dưới nước luôn thật à? Vãi lồn, cái factory ở trên 1.000 con ạ. Wow, chưa. Chứ tao drop được súng 10.000 đó. Tôi biết rồi. Mỹ nhất tôi có 2 vũ khí factory rồi. À đó cũng phải qua wall nhỉ. Ê, ông set up hay là đi set up lên. Ông có nhiều súng đồ. Úi rồi, tôi có 103.000 thôi. Tiền mấy tí quần. Bắt ông livestream mới tính ông này, ông livestream kho đồ. Và nước lại hạ xuống. Ông tự tưởng vô game. Xem cái máy ở xuống màu 18 bao nhiêu cái. 1, 2, 3, 4, 5. Được rồi, 5, 1, 2, 3. Ông chơi máy tuần được có 5 xuống. Tại vì tôi vừa chơi
tôi được một khẩu màu khác mà, một khẩu màu khác này, một khẩu màu tím này. Không, mấy tuần trước kìa, tuần kia. À tôi trade up. Kéo tới đây. Tôi trade up để được cái khẩu 57. Đẹp phết. Minimal wear bán được 16.000. Wow. Nhưng mà tôi không bán, tôi quyết định giữ nó lại cho đẹp. Và cutscene nó lại kết thúc một lần nữa. Hình như đây là có vẻ chapter cuối luôn rồi ý. Chưa. Đừng có gì nữa, toàn bộ ở đây luôn rồi. Chưa chắc, mình chưa biết là phản thực kẻ đứng đằng sau thực sự. Let me. Là cái prophecy còn gì, là cái tiên tri còn gì. Nhưng mà đến tiên tri nhưng mà chưa mất cái Proxys. Nên là một chưa mất cái Proxys mà phải mỗi cái nơi đi qua nó đều phải chơi được cái Proxys nữa thì nó mới hết được. Cho nên còn thêm 1, 2, 3 vùng đất nữa từ đó nữa, 1 đến 2 vùng đất nữa đi ra kết thúc nhanh được mấy cái bước trên này. The steep for these big scoops lies in their inevitable. Edwin's assistant, Jurier, created a true flying ship. Hyman's curious too! And that's exactly why I'd like you to come conduct interviews with me. You're the best agent Wow. of news if you haven't Wow, noticed. cho Nét tận dụng cơ hội Also, with you nhớ. around, I'm sure I'll get to see. Đi con, đâu làm đi, đâu. Đây, không từ. Paimon đây đăng ký là cái thằng nhân vật chính và Paimon không được nhìn thấy tất cả mọi thứ. Và cho Nét đây tận dụng cơ hội để kể và đồng thời phỏng vấn với thằng nhân vật chính và Paimon luôn. Thằng Chile á? Không! Ai vậy? Charlotte đây này! À, Charlotte. Đấy! Let's head to Poisson first, and then make a trip to the fort. Tận dụng cơ hội quá tuyệt vời. Ok, xong rồi đấy. Không được. Sao Phong Tê chả thay đổi thứ gì vậy? Tao cũng không nhận. À đâu, khoan. Ông bật map lên, ông bật lại map lên cùng ơi. Có gì đó, từ. Hình như tôi nhìn thấy rồi. Đâu? Đây, ông nhìn chỗ ổ phía bên tay cóp bên trái. Đây à? Không, bên phải ở trên, bên phải trên. Đấy, ông được cho bị ngấm chìm rồi à? Cái đấy bình thường mà. Trông tí, xem ông mất bao lâu nhận ra. Ủa chị đó. Ủa, hôm chơi nguyên từ chiều giờ chưa mở khu mới đó luôn. Chưa, hôm nay tôi mới chơi mà. Trưa nay tôi đi học. Về một phát là tôi livestream làm cốt truyện luôn nên chưa mở. Đâu, ông phải đi tắm một bên livestream. Đấy, chơi đi nữa. Ủa, ông bắt đầu chơi mấy giờ? Bắt đầu chơi vào mấy giờ? 3 giờ. Từ nãy giờ từ 3 giờ ngồi đây mở được mà, ít nhất trong nó 3 phút nữa thôi. I'm here to update myself. Let Có me cái tele introduce cặn you. ạc luôn. This is Mr. Garunt Snezhevich. Our residents are hard at work as well. Hello, Miss Charlotte. I'm a big fan of yours. Wow. Especially like that. But if you don't mind, could you not emphasize our role too much in your report? I get where you're coming from. Keep it as simple as possible. That would be fine. Thanks. What the hell? Oh, cái gì đấy là một con rắn bay thẳng vào đâu mà. how are things? We finished laying down the construction materials. It'll be another hour before the workers are able to. Well, her reputation's greatly risen after that whole duel business with Miss Farina. So she's here in Poisson to wait out the heat. There's too much to consider in the reconstruction of Poisson. The Spina has need of more decision makers. I do already happen to be connected. Wait just a moment. Do you mind me asking a few questions? Forget it. I'm sure you can find. I see you're the same as always. Couldn't you do me a favor for Navia's sake? Well, if we're talking about doing things for my sake, you might as well just take a few more photos of me. Ê, bác chơi, lúc mà tôi chơi cái tôi nghe. Wasting time persuading Chlorand at any rate. Of course I will. I'm not gonna let him off that easy. All right, then How did it go? Was it a good? Not bad. Your addition really helped the composition of the picture. All right, hang on a moment. Let me snap a few more. All right, that should do it. I'll be back here later anyway, so let's call it a day. You're very quick.
Speed is of the essence. Also, not to brag, but I'm pretty good at building connections. Who knows? Wow, you... I'll hazard a guess that this is how you got that interview at the Fortress of Meripede. Whoa, you're well informed. Let me make a guess, too. That's a very complete information. In truth, I told him that it was best not to speak too soon. There's no... You're right. I've got to... Stay safe now. And tell... Wow, guess we're here again, huh? There's a real nostalgia. Looks like you've been missing. Duke! Did you come up? Of course. I'm here to welcome you and our dear Miss... It's an honor to finally... No need to thank me. Of course, All right then, this way. Hey, no need to... It would seem that Miss Lorvine doesn't want her face... Sir, please don't say... But it looks like dear Mr. Jury... No, I just... Now, I might not look it, but I actually did meet Mr. Edwin once. And I'll be honest, I enjoyed the boat that brought about a miracle. Still, if I might have... Looks like Charlotte's trying to... I have to apologize, but that ship is presently in the bowels of our factory. I'm afraid it won't be... Really? Well, then in that case... You already know my answer, I'm afraid. Best you interview our head nurse instead. Or perhaps you... Did you really have to use the word couple? Well, then, two so... Is my hair messed up? Please. Things sure are getting pretty lively here. Oh, seems like everyone's here. Would any of you like to... Ah. Hey, Miss Charlotte. Sure. Huh? Sure. Do I have to smile? So, how have things been... Same old, as you can see. Fontaine's undergone some changes, but this place is still more or less the same. Other than that flying ship, it got a tad too much attention, I think.
That's why I decided to let the interview go through. We should direct more public opinions toward the... You're too kind, sir. I see. He sure did. I'll tell them that there's good news. Oh. What change can there be? The fortress will keep chugging as to what Miss Farina's departure will mean for the nation, and if our laws and governance will be transformed, we'll leave... Hey everyone, the photo shoot's done. Good. In that case, let's call it... Thanks for your cooperation. Come on, Traveler, let's go. There'll be a... Maybe. Who knows? I might write a story about the underwater... All right, last stop, the docks. Bây giờ mình đi bãi kiểu xong rồi. Navia mentioned that she stayed in touch with Linny and the others after working together. Apparently, they've been... Traveler, Paimon. Ah, and Miss Charlotte. Would you like a magic pocket? What sort of gadget is... It's a wondrous bag that can be used to carry many things. The water level has returned to normal, but if you see any of your things... Trick a friend. You could just make a friend like Fremine here. Isn't that right, Fremine? To be honest, that sounds pretty sweet. Could I... You sure are working hard to help Fremine socialize. He was the one who proposed doing this. He even wants to assist in our magic shows. Yes, I was planning to first introduce Pear as an assistant. That said, would anyone want to see a diver escape underwater? Oh, it'll work out. Every journey... Lynette, could you... Got it. My, that Charlotte is rather perceptive. She got rid of everyone the moment she realized... Father says that you did a great deal during the latest events. That's all right. Oh, I guess after Lady Farina left, Father and Monsieur Neuvillette opened negotiations, during which he gave Fontaine's gnosis to her as a diplomatic gift? Yes, I was quite surprised at first. It could have been done as an apology. Furthermore, Father did also... That's true, but this is a gnosis... I would agree, but I've also heard that it... So there's some reason for this that... I suspect you'll have to ask him about that yourself. Ah, yeah. Isn't he real? But back to the topic. They say that he's returned to Snezhnaya to recover from his wounds. I hear that the recent disaster really did a number on his health. That's true. When you think about it, we've had loads of run-ins with the Fatui. To think we'd be allied with them this... So shocked by such a simple switching of sides? Father! Well, what do you know? Come to the docks to see how my children are doing and meet the Traveler. Are you going to take the gnosis? That is our duty as... Don't be too preoccupied with sides. The goal of the Fatui concerns not a single placer switching my masks. Is something I've... Well, that depends on many things. No one truly knows what the future holds. As for you, I very much look forward to our next collaboration. Good things cannot be achieved alone, and you've proved yourselves to be great partners. A vision? All right. And that's a wrap for me. Huh? Greetings, Miss Journalist. That is correct. So forgive me, but I will not be able to serve as a subject in your article. However, feel free to write as much as you'd like about... The sea breeze is quite pleasant.
I shall continue my... Farewell, Father. Oh, she has such an intimidating presence. I didn't even dare to take a picture. Thankfully, I've already wrapped up all my pre-scheduled... Don't be too nervous. Why don't you take a magic pocket before you go? Here, traveler, Paimon. To move things about? That's right. I guess this must be life. All right, then. We'll be Well, guess we sent Charlotte off. Shall we go see what Niblet's doing? Retreat damn. So, you really are here, Neuvillette. I didn't think you were going to... Really? Oh, I suppose you must have met Mr. Linney. He took the... In any case, you came at a good time. I was just Aw, Paimon's glad that you... Alright, let's have it then. How was... It is strange how words... Whoa. So that's what happened? Focalor destroyed the divine throne of the Hydro Archon and restored your power to you, transforming you in... But Paimon still doesn't quite get what you did. For me, the authority of the ancient dragons refers to absolute control over the hydro element. Fontanians were incomplete humans born of Egeria's use of the power of the primordial sea. But so long as those primordial energies remain within them, in other words, when I gave my verdict, Fontanians became true humans, and thus would naturally no longer... Focalor must have counted on you to make that decision as well. Your verdict was the key to making the profit. Yeah, and in a manner of speaking, Focalor finally managed to fulfill the original... It seems from your expressions that you still have more things you wish to ask. Ask away. I will tell you the truth as I know it. I have investigated his case along many avenues, and I have learned that he once fell into an unknown chasm when he was young. There by chance. But whether it be by sentiment or reason, that should not have been enough to consider him the root cause. As for the judgment passed by the... Whether it was due to that liability by association, or Focalor deliberately using him to buy time for us on the assumption that he would be able... Guess Focalor had Fontanians in mind the whole time. In the end, it was thanks to... hang on a second. Back when Fontanians hadn't yet become real humans, were the... Life has always flowed like water. Do you recall how Fontanians would often... Yeah! Lynette said the fountain is where all the waters in Fontaine converge. In truth, even those couples did not know that such prayers were no mere custom, but instead a form of ritual. Those Oceanids who were blessed within the spring water would later descend as new humans. Paimon sorta gets it now. Ask away. I will tell you the truth as I know it. Yeah, about that. Risley said... Ah, Lady Farina. The people are only aware that her death sentence has not been carried out. She abdicated the post of Hydro Archon and left affairs related to that title to me. Before leaving, I related Focalor's words to her faithfully and completely. After hearing them, she seemed neither saddened nor She simply said that she was tired. Having said that, she then packed her things and moved out of the opera house. Not unlike how an ordinary person... but she's... You need not worry. I will make arrangements to ensure that she will not want for food, clothing, board, or travel. In truth, I am somewhat happy for her. Aware that now that she no longer has to play the role of Focalor the Hydro Archon. What about you then? After Focalor passed on, the Oratrice also ceased to function. This matter will directly affect our trials. After much careful consideration, I've decided to take over its role in our courts. Looks like you're still considering stuff from
from the perspective. As an elemental dragon, there are indeed many things. As such, before I attend to my other responsibilities, I must first... Additionally, the Hydro Archon's departure has brought about another problem, which is that the Opera House shall no longer produce indemnitium. That's true. That power was derived from the people's faith in the Hydro Arch. Wait, but the various mechs and machines in the city are all still okay? As I am now, I have full command over New Musia, and it can serve as a complete substitute. Another reason why I cannot quite... Wow. This ancient dragon's authority... Ask away. I will tell you the truth as I know it. Oh, that's right! They say you've given it to the knave as a diplomatic gift or something. Leaving aside their intentionality, the two Fatui Harbingers have indeed their sole remaining goal in Fontaine. At least at this, the Oratrice has ceased to function. The Hydro Archon's divine throne is now no more, and I do not need them. As such, it has lost all. If the Fatui have impure designs, then we might as well accede to their request. What complicated considerations? Paimon thought you were just giving it to them after... Ask away. I will tell you the truth as I know it. You will soon be heading to Natlan. I'm afraid that I have little talent as a travel guide, so as far as I'm aware, Natlan can be said to be a nation of dragons. A nation of dragons? No, I suspect that I would not find myself welcome there. Unlike ancient dragons such as myself, the dragons of Natlan have undergone long years of development and evolution. Large numbers of them have entered a form of coexistence with humanity. Natlan is also the nation of war. War ravages those lands like an undying flame. There is one other piece of information I got incidentally from my negotiations with the knave, that the harbinger known as the Captain has thrown his hat into the endless ring of war. The Captain. Sounds like a real tough customer. Seriously. I suggest that you fully prepare yourself before going. Ask away. I will tell you the truth as I... Hang on a sec. When we spoke to Linny earlier, we guessed that there... So regarding this specific issue, I will... In truth, I exchanged some further words with that lady named Skirk after sending you two back to the surface. It went something like this. Well, we're going to head topside to see what... What next? The all-devouring narwhal isn't here. I can finally catch the scent of your power. What it's made. It is the authority of the planet's primordial dragons, but with something very similar to a god's curse mixed in. I'm sure I've encountered something like this before. What was it again? I do not know what you... Of course. You should have the remains of the third descender on your person, yes? Remains? According to your parlance, I believe... Well, that much is true. After Focalor's divinity faded, she handed her note, but I fear I have never heard of it described in the manner that... I've been training with my master, the Foul, ever since I was young, and I have never returned to the surface since. It is only natural for those who are greater than humanity to Regardless, you should probably get rid of objects of misfortune. To live in itself is a blessing. But once a person dies... What do you mean by that? No need to fret. These are just my... personal thoughts. This third descender you refer to... Master never mentioned them to me. If you're interested, though, I could ask him. I'll be sure to pass... Next time, you believe we will meet... I do. Wait. I have a disciple of my own, don't I? That's what she told me. Whether it would... The remains of... So that's what the Gnosis actually are. Paimon just thought they looked like chess pieces. All the same, assuming that there was no misunderstanding... And she said that it would bring misfortune and that you should check it, which is why... If she speaks the truth, then I would simply be... I had guessed that you might already be familiar with this concept, but I did not expect you to be one of them. That means that the Gnosis, which are exceedingly element-compatible and can even enhance elemental abilities, do I wonder, does your body also possess similar... Like,
Once child recovers, let's get some more. I too believe it unwise to make too many blind guesses when information. All right. Whatever the. Yes. All. But she sacrificed herself in the end as a god, and she suffered through all those years as a human. I suppose that would be the mystery of a god's. I suspect not. But once in a while, I too would guess that if life flows like water, and rain is the final. And what ultimately is the difference between the rain? Và thế là kết thúc. Ủa? À. Cái chìa khóa. Ok, vậy có vẻ như là câu chuyện chính đến đây là kết thúc. Và ở đây cho mình xin phép là hôm nay buổi stream đến đây là sẽ là kết thúc, và đồng thời cũng muộn lắm rồi, mình khá là mệt mỏi đói nữa. Đây là chương kinh tế, vì đây là thì kết thúc và hẹn gặp mọi người lần sau.